Ngày đầu tiên tới trường học, Tinh Thần đang tung tăng trên đường thì bắt gặp một bạn nam đang đứng chờ đèn đỏ. Thấy ghế sau xe đạp của bạn nam vẫn còn trống, Tinh Thần đi tới định xin quá giang một đoạn thì hỡi ôi, Tinh Thần vô tình làm đổ cốc nước trên tay bạn nam vào người đứng bên cạnh, khiến bạn nam tí thì được ăn sáng bằng nắm đấm. Tinh Thần còn chưa kịp xin lỗi hay nhờ vả gì thì bạn nam đã lạnh lùng bỏ đi. Tới trường, cô giáo bước vào lớp trong khi cả lớp đang họp chợ. Thấy chợ phiên náo nhiệt quá, cô giáo quyết định cho cả lớp họp thêm cả năm. Nghe cô giáo nói vậy, cả lớp liền đồng ý mà không chút do dự. Một lát sau, thầy hiệu trưởng dẫn Tinh Thần tới lớp học mới. Tinh Thần nhiệt tình chào hỏi các bạn cùng lớp. Cô bé nói nhiều đến nỗi cái bảng trên tường cũng rụng theo luôn. Cô giáo xếp chỗ cho Tinh Thần ngồi cùng lớp trưởng. Tới chỗ ngồi, Tinh Thần lập tức nhận ra bạn cùng bàn của mình là bạn nam mình đã gặp khi sáng. Tinh Thần vừa ngồi xuống thì cái ghế cũng không chịu nổi sự đáng yêu siêu cấp của cô mà đổ gục. Không biết các bác thấy sao chứ Tinh Thần thì thấy quê ơi là quê. Tới giờ ra chơi, lớp trưởng phát sách bài tập cho cả lớp. Đen đủi thế nào, Tinh Thần lại là người duy nhất nhận được cuốn sách y ngược. Sau tiết học, Tinh Thần đang ngồi điền thông tin trong phòng thầy hiệu trưởng, bỗng một bạn học chạy vào ăn cắp cuốn truyện tranh trên kệ, khiến chú robot yêu quý của thầy rơi xuống nền nhà. Thấy chuyện chẳng lành, bạn học lập tức bỏ chạy, để lại Tinh Thần ngơ ngác không hiểu chuyện gì nhưng vẫn bị phạt. Mới ngày đầu đi học đã bị phạt oan, đúng là xui hết chỗ nói. Sau giờ học, cô bé tóc vàng định đi xem trận đấu bóng rổ, tiện thể ngắm nam thần một chút nhưng lại vướng lịch trực nhật. Thấy Tinh Thần đang ngơ ngác vì bị thầy chủ nhiệm phạt, cô bé tóc vàng lập tức tóm lấy con mồi. Cô bé nhờ Tinh Thần trực nhật giúp vì mình có việc siêu cấp bận. Tinh Thần rảnh rỗi xin nông nỗi không có việc gì làm liền gật đầu đồng ý mà không hề hay biết bạn nhờ mình làm hộ để đi ngắm trai. Trong khi Tinh Thần ở lại lớp trực nhật sấp mặt thì cô bạn tóc vàng đứng cổ vũ cho trai nhiệt tình. Tinh Thần đang ngồi viết bản kiểm điểm trong lớp thì lớp trưởng Nhất Bạch bỗng xuất hiện phía sau khiến cô hết hồn chim én. Đã vậy Nhất Bạch còn cầm lấy cuốn vở Tinh Thần đang viết. Tinh Thần tức giận cướp lại, nhưng nhìn kỹ mới thấy đó là vở của Nhất Bạch. Quá nửa đời phiêu dạt, Tinh Thần lại úp mặt vào dòng sông quê. Đã tam tai lại còn gặp thái tuế, Tinh Thần đã bị thầy giáo phạt oan lại còn bị Nhất Bạch mắng là đồ ngốc. Tinh Thần đuổi theo nắm chặt tay Nhất Bạch rồi cứ cười như đời ươi ăn phải bà, chẳng khác gì cô bé ngốc nghếch thật. Trong đầu Tinh Thần còn đang nghĩ bản thân ngầu như trái bầu thì bị Nhất Bạch đánh cho tỉnh mộng, không biết phải đội mấy cái quần mới hết quê. Tới tận ngày hôm sau, Tinh Thần vẫn rầu rĩ vì bị bắt nộp bản kiểm điểm. Cô bé tóc vàng bước tới an ủi Tinh Thần, cô cũng hứa sẽ tìm bằng được thủ phạm rồi đánh hắn tới khi đầu thai mới thôi. Đúng lúc này thủ phạm thật sự cũng vừa bước tới lớp. Thấy cô bé tóc vàng nói vậy, cậu cũng rén không hề nhẹ, chỉ biết lặng lẽ đi về chỗ ngồi. Không ngờ thủ phạm còn mặt dày mày dạn quay sang hỏi thăm Tinh Thần. Cậu cũng tin Tinh Thần không phải là người làm hỏng chú robot yêu quý của thầy hiệu trưởng. Nhất Bạch thấy cậu nói vậy thì lập tức hiểu vấn đề. Anh nói bóng nói gió đánh động đến cô bé tóc vàng để cô nhận ra thủ phạm thật sự. Nhận được tín hiệu, cô bé tóc vàng liền đi tới chất vấn cu cậu. Ban đầu cu cậu còn giả ngơ nhưng sau khi bị cô bé tóc vàng dọa cho xanh mật, cậu cũng đành nhận lỗi. Đương nhiên cậu cũng xin lỗi Tinh Thần vì sai sót của mình. Cô bé tóc vàng bắt cu cậu phải đi nhận lỗi với hiệu trưởng chứ không phải xin lỗi suông. Không còn cách nào khác, cu cậu đành phải ngoan ngoãn làm theo. Sau giờ học, cu cậu hết bị hiệu trưởng phạt nhảy cóc lại bị phạt đi cọ bồn cầu. Cậu không chịu giở trò nũng nịu với hiệu trưởng nhưng nào có thành công. Tới giờ học, cô giáo chúc mừng Nhất Bạch đã đạt giải nhì trong cuộc thi sáng chế robot của tỉnh. Không những vậy, Nhất Bạch còn là học sinh đứng đầu lớp trong kỳ thi vừa rồi. Cả lớp ai ai cũng ngưỡng mộ Nhất Bạch không thôi. Trái ngược với cậu, bạn cùng bàn Tinh Thần đứng nhất từ dưới lên. Nhận được phiếu kết quả học tập, Tinh Thần cũng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Sau tiết học, mặt Tinh Thần vẫn chảy dài hơn cái bơm vì thành tích học tập siêu tệ của mình. Khâm Ca ngồi bên thấy vậy liền an ủi Tinh Thần. Không những vậy, Khâm Ca còn tiết lộ cho Tinh Thần biết nam thần cô hâm mộ bấy lâu nay. Sau đó Khâm Ca đã kéo Tinh Thần tới trước cửa lớp của nam thần Phương Kỳ nhờ cô xin chữ ký của nam thần giúp mình. Cô bé ngốc nghếch Tinh Thần được Khâm Ca nịnh cho vài câu liền chạy tới cửa lớp xin chữ ký của Phương Kỳ giúp bạn. Thấy dáng vẻ ngây ngô vô số tội của Tinh Thần, Phương Kỳ cũng đồng ý cho cô chữ ký. Thấy vậy cả hai cô gái đều vui mừng khôn xiết vì Phương Kỳ quá đẹp trai. Trong tiết học, khi thầy giáo phát bài kiểm tra, Tinh Thần nhận ra bài kiểm tra được điểm thấp này không phải của mình. Thế nhưng có truy tìm như thế nào cũng không thể phát hiện kẻ nào đã tráo đổi bài kiểm tra của cô. Tinh Thần buồn bã suốt cả một buổi. Tới cuối giờ, Khâm Ca thấy Tinh Thần vẫn ủ rũ bèn bày ra một cách giúp cô tìm được bài kiểm tra. Tối đó, Tinh Thần rón rén bước tới văn phòng theo kế hoạch của Khâm Ca. Khi Tinh Thần mở cửa sổ đang định nhảy vào bên trong thì Nhất Bạch đi tới. Tinh Thần liền cầu xin Nhất Bạch nể tình bạn cùng bàn mà giữ kín như bưng chuyện này giúp cô. Tinh Thần tới đây cũng chỉ vì muốn tìm lại bài kiểm tra thật sự của mình. Thấy vậy, Nhất Bạch cũng không nói gì, mặc cho Tinh Thần muốn làm gì thì làm. Trong lúc Tinh Thần chật vật với cái cửa sổ, Nhất Bạch đã nhẹ nhàng mở cửa văn phòng. Có chết Tinh Thần cũng không ngờ Nhất Bạch giữ chìa khóa trong tay. Sau đó cả hai cùng lục lọi tìm kiếm bài kiểm tra của Tinh Thần. Vừa mới phát hiện ai là người đã tráo đổi bài kiểm tra của Tinh Thần thì bảo vệ đi tới kiểm tra tình hình. Hai cô cậu sợ hãi ngồi im trong góc không dám phát ra tiếng động. Nhân lúc bảo vệ không chú ý, hai đứa trẻ kéo nhau chạy thục mạng ra khỏi trường. Tới nhà, trong lúc ngồi học, Nhất Bạch bỗng nhớ tới Tinh Thần. Anh có cảm giác nhìn cô rất quen như đã từng gặp ở đâu đó rồi. Nhất Bạch bỗng mở cuốn nhật ký nhớ về cô bạn thời ấu thơ của mình. Sáng hôm sau, Tinh Thần tới chất vấn Trương Đồng chuyện tráo đổi bài kiểm tra. Thế nhưng Trương Đồng một mực phủ nhận khiến Tinh Thần tức lắm nhưng không làm gì được. Tới giờ ra chơi, Tinh Thần định đi mách tội với cô chủ nhiệm thì gặp Trương Đồng cũng đang ở đó. Thấy Trương Đồng bị giáo viên chủ nhiệm mắng sa sả vì thành tích học tập kém, Tinh Thần cũng đành bỏ đi. Lúc sau Tinh Thần đang đi thong dong trong hành lang thì bắt gặp Trương Đồng đã đứng đợi từ chiều. Trương Đồng xin lỗi Tinh Thần, mong cô tha thứ cho người bạn dính lời nguyền này.
Trương Đồng làm vậy cũng chỉ vì sợ bố biết chuyện mình được điểm kém sẽ nổi giận. Tinh Thần tốt bụng liền tha thứ cho Trương Đồng ngay lập tức. Trên đường về tâm hồn Tinh Thần vẫn treo ngược cành cây vì chuyện bị điểm kém. Đã vậy cậu bạn cùng bàn sau khi xem bói cho Tinh Thần còn nói mấy lời không hay cho lắm. Thấy Nhất Bạch đang đi ở phía xa xa, Tinh Thần liền chạy tới hỏi xem cô có giống như những gì cậu bạn kia nói không. Kết quả Tinh Thần bị Nhất Bạch mắng là cô bé ngốc nghếch vì cái tội dễ tin người. Sau đó hai đứa trẻ cãi nhau như chó với mèo chỉ vì chuyện không đâu vào đâu. Tinh Thần cũng giận dỗi bỏ về vì cái tính cố chấp của Nhất Bạch. Ngày hôm sau Nhất Bạch cùng Tinh Thần đi mua đồ chuẩn bị cho buổi học phụ huynh. Tinh Thần còn đang loay hoay gói quà thì một bạn nữ đi tới nhờ cô treo cờ lên phía trên cao ơi là cao. Tinh Thần cố với mãi cũng không được, cuối cùng bị ngã về phía sau. Cũng may mà có Nhất Bạch kịp thời chạy tới đỡ cô, nhưng tay Nhất Bạch toàn ra bọc xương khiến cô bé Tinh Thần đau hết cả lưng. Để bù đắp cho Tinh Thần, Nhất Bạch hứa sẽ giúp cô giải quyết vấn đề trong buổi họp phụ huynh. Nghe đến đây Tinh Thần lập tức quay ngoắt 180 độ cảm ơn Nhất Bạch rồi rít. Ngày hôm sau khi buổi họp phụ huynh kết thúc, Tinh Thần đợi Nhất Bạch ở nhà để xe rồi hai người cùng về thăm bà cô. Đường về nhà bà Tinh Thần có một con dốc cao ơi là cao khiến Nhất Bạch đẩy xe mệt thấy cả bà cố nội luôn. Nhất Bạch đẩy xe đến bờ hơi tai Tinh Thần mới đẩy giúp anh một tay. Tới nhà bà của Tinh Thần, Nhất Bạch thản nhiên nói về tình hình học tập của cô bạn cùng bàn. Mặc dù biết Nhất Bạch đang nói thật nhưng anh thật thà quá khiến Tinh Thần có chút ngại ngùng. Sau đó cả hai tới phòng của Tinh Thần để tham quan. Thấy Tinh Thần thích nghiên cứu thiên văn học, Nhất Bạch khẳng định Tinh Thần cầm tinh ngôi sao chổi bởi trên đời này làm gì có ai xui hơn cô. Sau đó Tinh Thần xuống nhà lấy trứng luộc mời Nhất Bạch. Nhất Bạch cố từ chối nhưng Tinh Thần vẫn ngồi bên ép anh phải ăn bằng được mới thôi. Thường thì ăn tham chốc mép nhưng Nhất Bạch ăn tham lại mắc nghẹn. Nhất Bạch chỉ tay muốn Tinh Thần lấy nước giúp mình nhưng cô bé ngốc nghếch không có hiểu. Tinh Thần chạy ra phía sau cho Nhất Bạch ăn mấy cái cùi trỏ vào lưng để anh hết nghẹn nhưng không ăn thua. Tinh Thần bèn bế xốc Nhất Bạch lên liên tục ép ngực khiến anh muốn ná thở. Mãi sau Nhất Bạch mới thoát được bàn tay ma quái của Tinh Thần để đi lấy nước uống. Sau khi hoàn hồn lại, Nhất Bạch mới thấy câu nói Tinh Thần cầm tinh sao chổi không sai chút nào. Để bảo toàn tính mạng, Nhất Bạch lập tức bỏ về. Nếu ở thêm một chút nữa, Nhất Bạch không biết bản thân có thể bảo toàn tính mạng cho tới khi về nhà không. Ngày hôm sau khi cả lớp đang bàn bạc về chuyện biểu diễn văn nghệ, Khâm Ca bỗng đề xuất cả lớp cùng nhau nhảy dance pop. Cô giáo đề xuất cả lớp cùng diễn vở kịch Hồ Thiên Nga khiến ai ai cũng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Bởi vì không chọn được nữ chính cho vở kịch nên cô giáo đề xuất các bạn nữ cùng bốc thăm trúng thưởng. Tinh Thần tự tin bởi một người xui xẻo như cô thì không thể nào bốc trúng lá thăm nữ chính được. Thế nhưng đời bỗng vả cho Tinh Thần một cái đao điếng. Tỷ lệ trúng thấp như vậy mà Tinh Thần lại bốc trúng phiếu thăm định mệnh ấy. Tinh Thần lần đầu tập kịch thấy bạn học vừa diễn vừa nhảy đồng cho thêm phần kịch tích thì không nhịn nổi cười. Trong lúc tập kịch Tinh Thần đã đọc sai thoại lại còn cãi cố. Tinh Thần tập hoài tập mãi nhưng vẫn sai. Cuối cùng Tinh Thần mất hết tự tin quay sang trách móc mọi người đã biết cô không có năng khiếu rồi còn cố bắt cô diễn. Nhất Bạch nghe được liền nói Tinh Thần nếu không muốn diễn thì đừng có đến phá mọi người. Nghe Nhất Bạch mắng Tinh Thần liền cảm thấy buồn ngang. Tới khi ra về Tinh Thần vẫn ấm ức đứng một góc mắng Nhất Bạch suốt ngày chỉ biết bắt nạt cô. Trong lúc đó hai bạn học đi ngang qua vô tình xô Tinh Thần ngã xuống đài phun nước. Anh đẹp trai vô tình đi ngang qua thấy vậy liền chạy tới đưa tay kéo cô lên. Nhưng Tinh Thần vì mải ngắm nhìn anh đẹp trai mà ngơ ngác không đưa tay nắm lấy bàn tay anh. Thấy Nhất Bạch cứ lơ ngơ anh bèn với tay cô rồi kéo cô lên bờ. Khi cả hai chuẩn bị ra về, Khâm Ca bỗng gọi điện thoại cho Tinh Thần. Đúng là điện thoại hàng nội địa chung có khác ngâm dưới nước lâu như vậy mà vẫn không xi nhê gì. Vừa gặp Khâm Ca, Tinh Thần liền kể cho cô biết Nhất Bạch đã bắt nạt cô như thế nào. Đang a cay con chim cú lại còn ăn mì cay khiến Tinh Thần không chịu nổi. Nhất Bạch vô tình đi ngang qua thấy Tinh Thần đang lau mũi lại tưởng cô đang khóc lóc thảm thiết. Về tới nhà Tinh Thần vẫn ức chế nhưng chỉ có thể trút giận lên chú gấu bông vô tội. Một lát sau bà gọi Tinh Thần xuống nhà ăn cơm. Tinh Thần mặt buồn thiu hỏi bà rằng mình có chăm chỉ không. Bà thản nhiên đáp ngoại trừ lúc ăn thì không có lúc nào Tinh Thần chăm chỉ cả. Tinh Thần nghe được mà cũng ngơ ngàng bật ngửa. Sau đó bà không ngừng an ủi cô để cô đỡ buồn. Nhất Bạch đang ngồi học cũng cảm thấy ăn năn khi đã nặng lời với Tinh Thần. Vì giữ thể diện cho bản thân, Tinh Thần cũng chăm chỉ tập thoại ở nhà để không bị mọi người trách móc. Ngày hôm sau Nhất Bạch vẫn làm mặt lạnh không thèm nói chuyện với Tinh Thần. Cô liền giận dỗi nằm la liệt ra bàn. Trong tiết học Nhất Bạch mượn Tinh Thần bút dạ màu. Cô chìa tay đưa anh bút mà không thèm nhìn mặt anh lấy một cái. Tới khi Nhất Bạch đứng lên đọc văn, Tinh Thần lại vô thức ngước lên ngắm nhìn vẻ đẹp trai của anh. Tới giờ ra chơi hai người vô tình chạm mặt nhau ở cửa lớp nhưng cả hai không ai chịu nhường ai. Phải mất một lúc hai người mới có thể đường ai nấy đi. Thấy bạn học khác đưa kịch bản cho Tinh Thần, Nhất Bạch bỗng chạy tới giật lại rồi nói cô không muốn diễn thì thôi. Tinh Thần a cay con chim cú lấy lại kịch bản tuyên bố vai nữ chính nhất định phải là của mình. Tới giờ tập kịch Tinh Thần mua nước mời mọi người để xin lỗi vì cô hay quên thoại. Sau đó Tinh Thần ngại ngùng tới đưa nước cho Nhất Bạch. Tới tận lúc này vẫn phải tỏ vẻ giận dỗi tí mới chịu. Trong tiết học Tinh Thần lại ngủ gật. Nhìn qua thì cũng dễ thương nhưng nhìn kỹ thì thấy chảy hơi nhiều nước miếng. Nhất Bạch tốt bụng lót khăn giấy giúp Tinh Thần vì lo sợ nước miếng chảy khắp bàn. Tỉnh dậy từ cơn mê, Tinh Thần vội vàng làm bài tập. Thế nhưng từ đầu tiết đến giờ cô có nghe giảng đâu, làm sao làm bài tập cho nổi. Nhất Bạch thấy cũng tội lại cho Tinh Thần mượn vở chép bài nhưng vẫn không quên mắng cô. Sau giờ học Tinh Thần ở lại tập thoại một mình. Nhất Bạch đi ngang qua thấy vậy liền nấp ở một bên. Tập kịch xong Tinh Thần lấy cặp chuẩn bị ra về. Đúng lúc này cô bé bị dọa hết hồn chim én khi thấy Nhất Bạch đang đứng cạnh bên nghe lén. Sau đó cả hai cùng ra về. Tinh Thần để quên áo khoác nên có chút lạnh. Nhất Bạch liền lấy áo của mình khoác cho Tinh Thần. Trên xe Tinh Thần vui sướng hít hà chiếc áo trông mới biến thái làm sao.
Đến ngày diễn kịch, Nhất Bạch tìm mãi mà không thấy Tinh Thần đâu. Lúc này bạn học mới cho biết Tinh Thần đang ngồi trong nhà vệ sinh vì quá đỗi căng thẳng. Nghe vậy Nhất Bạch lập tức chạy đi tìm Tinh Thần. Tới nơi nhìn thấy Tinh Thần, Nhất Bạch bỗng đứng hình khoảng chừng là 5 giây, không biết vì nhìn cô quá xinh hay nhìn cô quá hề. Tới khi diễn vẻ ngoài của Tinh Thần cũng khiến mọi người bật cười như đời ươi ăn phải bà. Đã vậy trong lúc diễn, Tinh Thần còn vô tình đá bay một chiếc giày xuống sân khấu. Cả hội trường được một phen cười phớ lớ bởi cô bé ngây ngốc này. Phía sau cánh gà cả lớp trách mắng Tinh Thần vì vở diễn đã bị cô làm hỏng. Tinh Thần buồn bã chạy tới một góc khóc lóc một mình. Thấy Tinh Thần buồn bã, Nhất Bạch liền chạy tới an ủi. Thế nhưng anh vẫn không quên cà khịa, đây đâu phải lần đầu Tinh Thần bị mất mặt, làm cô càng tức cái mình. Thấy bụng Tinh Thần kêu lên vì đói, Nhất Bạch liền nói sẽ dẫn cô đi ăn canh gà cho bổ não. Nghe tới ăn, Tinh Thần liền vui vẻ trở lại. Lúc này bạn học bỗng gọi điện tới báo tin Tinh Thần được giải nữ chính nổi bật nhất. Nhất Bạch không dám tin vào tai mình, còn Tinh Thần nhảy cẫng lên vì vui sướng. Tối đó về đến nhà, Tinh Thần vui vẻ đặt cúp của mình lên kệ. Tinh Thần bỗng nhớ lại cậu bé từng dùng kẹo an ủi cô y hệt cái cách Nhất Bạch an ủi cô hồi chiều. Bên này Nhất Bạch bỗng nhớ lại dáng vẻ ngây ngốc đáng yêu của Tinh Thần cũng bất giác mỉm cười. Ngày hôm sau Khâm Ca tới rủ Tinh Thần đi mua album mới của ngôi sao nổi tiếng, nhưng cô đã từ chối vì còn phải để dành tiền. Khâm Ca hứa sẽ mua cho Tinh Thần nhưng đổi lại Tinh Thần phải giúp cô làm quà sinh nhật tặng nam thần. Mặc cho Tinh Thần hết lời từ chối, Khâm Ca vẫn ép cô bé giúp mình chuẩn bị quà sinh nhật. Không còn cách nào khác, Tinh Thần đành miễn cưỡng chấp nhận. Khi Tinh Thần tới thư viện tìm mấy cuốn thư tình để giúp Khâm Ca, anh đẹp trai cứ đi theo sau cô vì cái tội đá giày vào mặt anh trong lúc biểu diễn. Tinh Thần lập tức lôi anh đẹp trai tới căng tin mua đồ chuộc tội nhưng anh không chịu. Cuối cùng anh đẹp trai nói sẽ để Tinh Thần chuộc lỗi sau rồi rời đi. Sau đó anh đẹp trai lại chạy tới tận cửa lớp Tinh Thần. Anh muốn Tinh Thần giúp mình làm hết bài tập của một môn cho tới hết học kỳ để chuộc lỗi. Nghe tới hai chữ bài tập, Tinh Thần liền hốt hoảng mãi không thôi. Tinh Thần nhất định không chịu nhưng dưới sự uy hiếp của anh đẹp trai cô đành phải đồng ý. Để đền đáp việc Tinh Thần giúp mình làm bài tập, Hạo Thiên đã dẫn cô đi ăn xiên bẩn. Hôm sau anh còn tốt bụng trả lại bức thư tình cô đã để quên. Tới giờ ra chơi, Hạo Thiên tới lớp tặng Tinh Thần mấy cuốn truyện cô yêu thích, sau đó lại nhờ cô làm bài tập toán giúp mình. Tinh Thần lập tức từ chối rồi bỏ vào lớp mặc kệ cu cậu đứng ngoài cười một mình. Trong lớp Khâm Ca không ngừng hỏi bạn học đó là ai. Tinh Thần không nói gì, chỉ than vãn một lời khó nói hết. Nhất Bạch ngồi bên cạnh cảm thấy hai cô gái thật ấu trĩ. Trong giờ tin học, Khâm Ca lại cho Tinh Thần xem ảnh nam thần Phương Kỳ. Cả hai thích thú hú hét vì được dịp ngắm trai đẹp đã con mắt. Lúc này Tinh Thần chợt nhớ ra cô vẫn chưa kết bạn với Nhất Bạch. Cô quay sang bảo anh kết bạn với mình nhưng anh không chịu. Khâm Ca lướt vào trang cá nhân của Tinh Thần mới thấy Hạo Thiên liên tục bình luận vào bài viết của cô bé. Đến cả Tinh Thần cũng bất ngờ bởi chuyện này. Nhất Bạch ngồi cạnh bên nghe được câu chuyện lại tự động kết bạn với Tinh Thần khiến cô bé chẳng hiểu kiểu gì. Con trai quả là sinh vật khó hiểu. Thế nhưng Tinh Thần vẫn vui vẻ đồng ý lời mời kết bạn của anh bạn cùng bàn. Tinh Thần vốn định vào trang cá nhân của Nhất Bạch ngắm anh một tí nhưng trang cá nhân của Nhất Bạch trắng y hệt cái tên của anh. Đến nửa cái ảnh cũng không có thì cho hỏi Tinh Thần ngắm cái nỗi gì. Sáng hôm sau tới lớp, Tinh Thần vẫn chưa hoàn thành bài tập. Nhất Bạch ngồi cạnh bên trách cô đã không có thời gian làm bài tập của mình rồi lại còn kiêm luôn cả bài tập của người khác. Cuối cùng Tinh Thần đành cầu xin Nhất Bạch cho mình mượn vở chép bài. Đương nhiên Nhất Bạch vẫn sẽ rộng lượng cho Tinh Thần mượn vở bài tập. Được đà lấn tới, Tinh Thần lại nhờ Nhất Bạch chép bài cho Hạo Thiên giúp mình. Ban đầu Nhất Bạch không đồng ý nhưng sau đó anh lại tự động chép hộ vì thấy cảm thương cô bé ngốc nghếch. Trong tiết học, Khâm Ca không ngừng thúc giục Tinh Thần đưa thư tình cho mình xem. Đương nhiên hai cô bé đã bị thầy giáo bắt quả tang tại trận. Thầy giáo bước tới lấy bức thư đọc cho cả lớp nghe khiến hai cô bé muốn đội quần. Thư cái kiểu gì mà xến xúa thế này? Thầy giáo trách móc Tinh Thần học không học chỉ yêu với đương rồi còn dọa sẽ mách lẻo với thầy chủ nhiệm. Sau đó thầy lại hỏi Tinh Thần viết thư này cho ai. May mà Nhất Bạch đứng lên nhận đây là thư anh được bạn nữ lớp khác tặng Tinh Thần mới được cứu một mạng. Cuối cùng Tinh Thần và Khâm Ca chỉ bị phạt đứng ngoài hành lang vì tội mất trật tự trong giờ học. Hết giờ hai cô gái mệt mỏi lê từng bước về chỗ ngồi vì phải đứng ngoài suốt một tiết học. Mệt thì mệt nhưng hai cô nàng vẫn tiếc nuối vì thầy giáo đã giữ mất tấm thư tình. May mà Nhất Bạch đã gặp thầy xin lại thư tình giúp hai cô. Khâm Ca vui vẻ nói cô sẽ không bao giờ quên công lao như trời như biển của Nhất Bạch. Tinh Thần cũng hứa sẽ giúp Nhất Bạch viết thư tình để báo đáp ơn nghĩa. Nghe xong Nhất Bạch lập tức từ chối vì anh không để mắt tới ai. Tới giờ học, cô chủ nhiệm thông báo với cả lớp một tin động trời. Lần này lớp cô sẽ phải phụ trách giải thể thao của trường. Sau đó cô giáo lươn lẹo bắt cả lớp phải chuẩn bị một tiết mục chào mừng siêu sôi động siêu hào hứng. Cả lớp còn chưa kịp từ chối, cô giáo đã quay người bỏ đi. Không còn cách nào khác, các bạn nhỏ lại phải chăm chỉ tập luyện để chuẩn bị cho tiết mục biểu diễn. Ngày hội thể thao thường niên của trường chính thức bắt đầu. Ở bài thi nhảy xa, Hạo Thiên muốn Tinh Thần mời anh nước nếu anh giành chiến thắng. Tinh Thần hào sảng gật đầu đồng ý. Sau đó Tinh Thần lại quay sang hứa với Nhất Bạch rằng nếu anh thắng cô sẽ viết bài biểu dương cậu. Nghe đến đây Nhất Bạch như được tiếp thêm sức mạnh. Cuối cùng Nhất Bạch đã vượt qua Hạo Thiên giành được chức vô địch. Khi mọi người tới chỗ ngồi nghỉ ngơi mới phát hiện chỗ ngồi nghỉ đã bị học sinh lớp A4 chiếm mất. Hai bên cãi qua cãi lại, cãi tới cãi lui mà không có kết quả. Đám nam sinh lớp A4 đi tới định động chân động tay với Khâm Ca cùng đồng bọn thì Dịch Mộc đã kịp thời xuất hiện bảo vệ các bạn nữ. Hai bên cự qua cự lại, cuối cùng Dịch Mộc lại là người bị khiển trách. Trong bài thi chạy trùng hợp thế nào hai lớp lại chạy cạnh nhau. Cô bạn cùng lớp Tinh Thần bị bạn nữ bên lớp A4 xô ngã khiến lớp cô bị thua ở trận này. Quay về lớp, mọi người tức giận muốn kéo nhau sang lớp A4 sống mái một phen. Cũng may mà Tinh Thần đã kịp thời ngăn cản. Cả lớp liền quay qua hỏi Nhất Bạch xem thù này có nên báo hay không.
Nhất Bạch khẳng định có thù nhất định phải báo, thế nhưng không được dùng vũ lực. Thay vào đó cả lớp cần cố gắng đánh bại đối thủ trong các môn thi khác cho chúng nhục cái mặt. Nghe vậy cả lớp liền cảm thấy ý chí sục sôi khao khát được đánh bại đối thủ. Tinh Thần cũng xung phong thi chạy đường dài. Nhất Bạch vốn định ngăn cản Tinh Thần nhưng Tinh Thần đã quyết thì làm sao Nhất Bạch cản được. Trong khi giải đấu diễn ra, Nhất Bạch cùng Tinh Thần đưa bạn học bị thương đến phòng y tế. Cô bạn cảm kích nắm lấy tay nam thần mình ngưỡng mộ bấy lâu rồi nhờ Nhất Bạch đưa mình về lớp. Nhất Bạch định đùn đẩy trách nhiệm lên người Tinh Thần nhưng cô vội nói bản thân còn trăm công nghìn việc, sau đó bỏ chạy mất dạng. Nhất Bạch ngại ngùng hất tay cô bạn ra rồi gọi một bạn học khác tới giúp mình. Tinh Thần ngồi ngoài sân vận động nhớ lại những lời nói xiến sẩm của bạn nữ kia mà muốn mắc ói. Hạo Thiên bỗng từ đâu bước tới tặng Tinh Thần một chai Coca. Tinh Thần đang định nhận lấy thì Nhất Bạch đi tới nhét vào tay cô một chai nước suối rồi trả lại chai Coca cho Hạo Thiên. Nhất Bạch nhắc nhở Tinh Thần không được uống đồ uống có ga vì sẽ bị đầy bụng. Tinh Thần nghe thấy cũng hợp xử lý nên cũng nghe theo. Sau đó áng văn kinh điển Tinh Thần viết tặng Nhất Bạch được đọc trước toàn trường. Bài văn này là do Khâm Ca viết hộ Tinh Thần. Cô không ngờ Khâm Ca lại miêu tả Nhất Bạch giống con ếch xanh. Nhất Bạch nghe xong cũng bất ngờ ngơ ngác trước bài văn kinh điển của Tinh Thần. Sau các bài thi tổng điểm của lớp, Tinh Thần vẫn thua lớp A4 tận 5 điểm. Hiện tại cả lớp chỉ có thể trông chờ vào bài thi chạy được dài. Thế nhưng đúng lúc này Tinh Thần lại bị đau bụng. Vừa mới ra sân, hai nữ sinh lớp A4 đã chạy lại cà khịa Tinh Thần khiến cô tức cái mình. Chuẩn bị tới giờ thi, Nhất Bạch chu đáo buộc lại dây giày giúp Tinh Thần. Trận đấu mới bắt đầu, Tinh Thần đã cảm thấy bụng mình sắp chịu không nổi. Nhìn thấy bạn bè cổ vũ nhiệt mình, Tinh Thần cố nhịn cơn đau tiếp tục chạy về phía trước. Cuối cùng Tinh Thần đã mang giải nhì về cho cả lớp. Sau giải đấu cả lớp được thầy chủ nhiệm khen ngợi hết lời. Khi đi ngang qua lớp A4 cả đám còn vênh mặt lên để trêu ngươi kẻ thua cuộc. Về tới nhà, Tinh Thần được bà ân cần chăm sóc, được Nhất Bạch nhắn tin hỏi thăm tình hình. Trên thế gian này còn gì hạnh phúc hơn. Trong giờ thực hành hóa học cả lớp phải làm thí nghiệm. Tinh Thần hậu đậu vô tình làm tay bị bỏng. Thấy vậy Nhất Bạch lập tức xử lý vết thương cho cô. Tới giờ ra chơi anh còn tận tình đi lấy thuốc bôi cho cô. Trong tiết học cô giáo thông báo cả lớp sắp có buổi tham quan Đài Thiên Văn khiến cả lớp hò reo thích thú. Cả lớp bắt đầu chuyến đi của mình. Trên du thuyền Tinh Thần thấy Nhất Bạch đứng một mình liền chụp lén. Bạn học thấy vậy liền mách lẻo cho Nhất Bạch. Cuối cùng Nhất Bạch đi tới cầm máy của Tinh Thần chụp chung với cô một tấm. Sau đó cả lớp cùng nhau ca hát nhảy múa trên thuyền, cùng nhau leo núi tới Đài Thiên Văn. Trên đường leo núi Tinh Thần thấy Nhất Bạch đi chậm liền chạy tới trêu đùa. Tinh Thần trượt chân chuẩn bị ngã xuống vách núi. Nhất Bạch đưa tay ra định cứu nhưng lại nhớ tới ký ức năm xưa. Anh hốt hoảng đứng ngây ra mặc kệ Tinh Thần sắp ngã. Cũng may mà Hạo Thiên kịp thời chạy tới kéo Tinh Thần lại. Tới khi Hạo Thiên mắng té tát Nhất Bạch mới hoàn hồn. Nhất Bạch sợ hãi ra mặt, chỉ kịp nói lời xin lỗi rồi vội vàng bỏ đi. Tới bãi đất để cắm trại, Tinh Thần có nhiệm vụ đi lấy nước. Khâm Ca lại được dịp bày trò con bò cho hai người. Khâm Ca tỏ ra lo lắng đi tới chỗ Nhất Bạch thắc mắc Tinh Thần đi lấy nước mãi không thấy về, nói không chừng cô bé ngốc đã bị lạc. Thấy vậy cô giáo liền cử Nhất Bạch đi tìm Tinh Thần. Khâm Ca vui mừng nhảy nhót vì kế hoạch thành công mỹ mãn. Nhất Bạch đi mãi cuối cùng cũng thấy Tinh Thần nằm ngủ quên trong rừng. Anh liền đi tới trêu chọc khiến cô bừng tỉnh. Sau đó Nhất Bạch đã xin lỗi Tinh Thần vì chuyện sáng nay bỏ mặc cô sắp ngã mà không đỡ. Thế nhưng Tinh Thần còn lo lắng hơn bởi khi đó sắc mặt Nhất Bạch không tốt một chút nào. Sau đó cả hai cùng đi tìm nguồn nước. Bằng kinh nghiệm phong phú của mình, không bao lâu sau Nhất Bạch đã tìm thấy một dòng suối nhỏ. Trong lúc rửa rau, Tinh Thần không may làm rau rơi xuống suối. Tinh Thần vội vàng với lấy cọng rau, xui rủi thế nào lại ngã lộn nhào xuống suối. Thấy vậy Nhất Bạch liền lội xuống đỡ cô lên bờ. Nhất Bạch cũng không quên mắng Tinh Thần đã hậu đậu lại còn xui xẻo hết phần người khác. Lúc này Tinh Thần người thì ướt như chuột lột, chân thì bị thương. Nhất Bạch đành lấy áo của mình cho Tinh Thần khoác đỡ lạnh. Thấy Tinh Thần không đi nổi, Nhất Bạch lại cõng cô quay về. Buổi chiều cả lớp cùng nhau ăn uống nô đùa vui vẻ. Tối đến Tinh Thần cùng đồng bọn đang ngồi tán phét thì cô giáo đi tới phát phiếu bài tập. Tất cả có nhiệm vụ đi ngắm sao, sau đó hoàn thành phiếu bài tập cô giáo đã phát. Khi cả đám lên núi ngắm sao, Tinh Thần bỗng nhiên biến mất khiến Nhất Bạch phải quay lại tìm cô. Bên này Tinh Thần đang đi một mình, Hạo Thiên bỗng từ đâu xuất hiện khiến cô sợ hãi hét toáng lên. Nhất Bạch nghe thấy tiếng hét vội vàng chạy tới. Sau đó cả ba cùng nhau đi tới chỗ mọi người. Mới đi được nửa đường thì đèn hết pin. Tinh Thần sợ bóng tối nên Nhất Bạch đã nắm tay dắt cô đi nốt đoạn đường còn lại. Tới nơi cả lớp đã đợi tới dài cả cổ. Khâm Ca hâm mộ Tinh Thần có hai anh vệ sĩ đẹp trai khiến cô xấu hết cả hổ. Trong khi nghe Dịch Mộc kể chuyện ma, Tinh Thần sợ hãi đứng nép vào Nhất Bạch. Sau đó cả đám đứng ngắm sao với nhau. Gặp mưa sao băng, tất cả lại cùng nhau ước nguyện. Sau chuyến dã ngoại cả lớp lại phải quay về lớp học, bắt đầu một kỳ thi căng thẳng. Kỳ học sắp tới cả lớp phải đối mặt với vấn đề chọn ban tự nhiên hay ban xã hội. Tinh Thần phân vân không biết lựa chọn liền hỏi ý kiến Nhất Bạch. Sau khi xem qua bảng thành tích học tập, anh khuyên cô chọn ban xã hội cho lành. Nghe xong Tinh Thần liền cho rằng Nhất Bạch không muốn giữ cô ở bên mình. Cô bé buồn thiu ra sân trường đứng một mình. Lúc này Nhất Bạch bỗng đi tới phía sau. Khi nãy Nhất Bạch đã phân tích lại kết quả học tập của Tinh Thần. Anh cảm thấy Tinh Thần vẫn nên ở lại lớp tự nhiên hơn. Nghe thấy vậy Tinh Thần liền vui vẻ ra mặt. Tinh Thần hứa sẽ lọt top 10 của lớp khiến Nhất Bạch bỗng cảm thấy nghi ngờ nhân sinh. Thấy Nhất Bạch không tin tưởng cho lắm, Tinh Thần lại sửa thành top 20 cho nó uy tín. Hôm sau Tinh Thần đang lau bảng giúp Nhất Bạch thì anh bỗng xuất hiện khiến cô giật hết cả mình. Sau đó Nhất Bạch đã tặng Tinh Thần một quả trứng để ăn cho bổ não. Nhất Bạch hứa kể từ nay trở đi sau giờ học sẽ phụ đạo cho Tinh Thần các môn tự nhiên. Không những vậy anh sẽ giúp cô hoàn thành bài tập trong 1 tiếng. Nói từ giờ sẽ giúp đỡ Tinh Thần phụ đạo thêm các môn sau giờ học, đồng thời bắt phải làm hết bài tập trong vòng 1 tiếng.
Đã vậy Nhất Bạch còn chu đáo chuẩn bị thêm một chiếc đồng hồ cát để tinh thần tính giờ cho chuẩn xác. Trong tiết học sinh học, thầy giao cho mọi người trồng xà lách. Sau một thời gian trồng trọt, tinh thần tới thăm cây mới phát hiện rễ cây đã bị hỏng. Nhất Bạch thấy vậy liền lấy ra lọ thuốc thần hàng nội địa chung. Nhất Bạch chỉ mới nhỏ một vài giọt, cây của tinh thần đã xanh tốt trở lại. Tốc độ tươi tốt của cái cây còn nhanh hơn tốc độ người yêu cũ trở mặt. Tinh thần thấy cây rau xà lách của mình tươi ngon mơn mởn liền mang về lớp làm salad cho đỡ phí của trời. Đã vậy cô còn xin thêm cây của Nhất Bạch ăn cho đủ no. Trong giờ văn, cô giáo yêu cầu mọi người viết về một người khiến mình không thể quên. Nghe đến đây Nhất Bạch bỗng ngây người ra mất một lúc. Sau giờ học Nhất Bạch ở lại phụ đạo cho tinh thần tới tận tối rồi đưa cô về. Để không khí thêm phần lãng mạn, Nhất Bạch dắt xe đi cạnh bên tinh thần khiến đường về nhà của hai người cũng xa hơn một chút. Về tới nhà tinh thần rồi Nhất Bạch mới chịu ngồi lên xe đạp thong dong về nhà. Đêm đó Nhất Bạch lại mơ thấy bé gái năm xưa. Khi đó bởi vì còn quá nhỏ nên Nhất Bạch chỉ có thể trơ mắt đứng nhìn cô bé trượt chân ngã xuống vách đá mà không thể cứu. Tỉnh lại Nhất Bạch ngồi thẫn thờ vừa khóc vừa nhớ lại những kỷ niệm bên cô bé đó. Hôm sau cô giáo khen bài văn của Nhất Bạch rất hay, rất ý nghĩa. Cô muốn Nhất Bạch đọc bài cho cả lớp nghe nhưng anh đã từ chối thẳng thừng. Cả lớp nghe thấy vậy cũng lấy làm lạ. Tinh thần cũng tò mò muốn biết người Nhất Bạch không thể quên là ai. Tinh thần định lấy sách văn của Nhất Bạch ra xem nhưng anh bỗng xuất hiện dọa cho cô vội cất sách đi. Khi tinh thần được bạn học nhờ treo bảng lên trên cao, Nhất Bạch liền chạy tới giúp cô. Từ trên cao nhìn xuống, Nhất Bạch có cảm giác tinh thần rất giống cô bé năm xưa. Nhất Bạch có chút choáng váng, suýt chút nữa thì ngã sấp mặt, cũng may mà vẫn kịp bấu vào bảng. Tinh thần bèn thay Nhất Bạch làm nốt phần còn lại. Nhất Bạch ở dưới thấy tinh thần chơi với liền giữ chân cô khiến cô có chút ngại ngùng. Mấy bạn nữ phía sau thấy cảnh này cũng có chút ghen ăn tức ở. Sau giờ học Nhất Bạch lại đưa tinh thần về tận nhà. Lần này rút kinh nghiệm, Nhất Bạch đã tận dụng chiếc xe đạp của mình cho đỡ vất vả. Trong thời gian nghỉ hè, mẹ Nhất Bạch vào phòng dọn dẹp giúp con trai thì phát hiện một cuốn nhật ký kèm rất nhiều kẹo và ngôi sao. Mở nhật ký ra, bà mới biết bao năm qua Nhất Bạch vẫn không thể buông bỏ chuyện đáng tiếc đã xảy ra năm nào. Nghĩ tới đây bà liền bật khóc nức nở. Bên này sau khi về nhà, Dịch Mộc bị bố cấm không cho đi chơi bóng rổ bởi thành tích học tập tụt dốc không phanh. Hai bố con cãi nhau tơi bời hoa lá, cuối cùng Dịch Mộc bị bố tát một cái đau điếng rồi đuổi ra khỏi nhà. Dịch Mộc lập tức chạy tới nhà Khâm Ca. Ai ngờ bên này Khâm Ca cũng bị bố mắng bởi mới tí tuổi đầu đã yêu với Đường. Thậm chí ông còn định dùng vũ lực với con gái khiến Khâm Ca giận dỗi bỏ nhà ra đi. Tới bữa cơm, bố mẹ khuyên Nhất Bạch chuyện gì qua thì cũng đã qua rồi, anh nên buông bỏ chuyện quá khứ. Nghe vậy Nhất Bạch không nói gì, chỉ lặng lẽ đi lên phòng. Trong lúc học bài, Nhất Bạch bỗng thấy vở bài tập của tinh thần trong cặp mình. Với bản tính tò mò, Nhất Bạch mở vở bài tập của tinh thần ra xem người cô không thể quên là ai. Lúc này Nhất Bạch mới nhận ra tinh thần chính là cô bạn thân thuở bé của em gái anh. Nhất Bạch lập tức nhắn tin hẹn gặp tinh thần. Vừa gặp mặt, tinh thần đã dẫn Nhất Bạch tới vườn của bà mình. Tinh thần tò mò muốn biết người Nhất Bạch không thể quên là ai nên đã hỏi thẳng. Tinh thần cũng nói cho Nhất Bạch biết bí mật thầm kín của bản thân mình. Trước đây tinh thần là người khiếm thị nhưng vì được cô bạn thân trong bệnh viện hiến cho đôi mắt nên cô mới có thể nhìn thấy ánh sáng mặt trời như bây giờ. Ai ngờ người bạn thân đó chính là em gái của Nhất Bạch. Chiếc vòng cổ tinh thần luôn đeo bên mình cũng là của Nhất Bạch tặng cô năm nào. Nhất Bạch cũng kể cho tinh thần nghe việc anh bị ám ảnh chuyện ngày bé tới nỗi phát bệnh. Khi nhìn thấy cảnh tượng giống với cảnh em gái mình ngã năm nào, Nhất Bạch sẽ cảm thấy sợ hãi dẫn đến việc chứng tăng động tái phát. Nhất Bạch cũng nói cho tinh thần biết hôm nay là sinh nhật của anh cùng cô em gái nhỏ và cô em gái của anh rất thích ăn bánh anh đào. Trùng hợp thay, tinh thần cũng rất thích ăn loại bánh này. Cô lập tức chạy đi mua một chiếc bánh kem về tổ chức sinh nhật cho Nhất Bạch cùng em gái anh. Kỳ nghỉ hè kết thúc, năm học mới lại bắt đầu. Năm nay Hạo Thiên được chuyển tới lớp tinh thần khiến cả lớp đều ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Tinh thần cho tinh thần mượn rất nhiều truyện tranh coi như quà làm quen. Tinh thần rất thích rất mê nhưng Nhất Bạch lại tỏ rõ thái độ không thích. Thậm chí Nhất Bạch còn tịch thu đống truyện tranh khiến tinh thần ấm ức lắm mà không làm gì được. Những ngày tháng sau đó tinh thần luôn chăm chỉ làm hết bài tập Nhất Bạch giao. Có những hôm tinh thần buồn ngủ muốn chết nhưng vẫn cố gắng làm hết chỗ bài tập. Tinh thần đang than thở với Khâm Ca chuyện Nhất Bạch cho cô ăn hành bằng cách giao cho cô hàng hà sa số bài tập thì bỗng phát hiện bên đường có người bán gà con. Hai cô gái thấy mấy chú gà đáng yêu quá liền mua hai chú về chơi. Trong khi hai người đang suy nghĩ nên nuôi hai chú gà này ở đâu, Khâm Ca liền nảy ra ý tưởng mang chúng tới trường nuôi để ngày nào cũng được ngắm chúng. Tại trường, một bạn học khác cũng mang gà tới trường, nhưng tiếng kêu của chú gà đã va phải sự chú ý của thầy chủ nhiệm. Cuối cùng chú gà đã bị thầy chủ nhiệm tịch thu. Tinh thần cùng Khâm Ca thấy vậy thì vô cùng lo lắng. Hạo Thiên đề xuất mang chú gà tới chỗ anh bởi nơi đó cách trường cũng không xa lắm. Hai cô gái nghe vậy liền vui vẻ đồng ý. Trong giờ giải lao, chú gà bỗng nhảy xuống chân Nhất Bạch khiến anh hú hồn chim én. Quá hoảng sợ, Nhất Bạch đề nghị tinh thần phải mang hai chú gà đi chỗ khác ngay lập tức. Hạo Thiên liền dẫn hai cô gái cùng hai chú gà tới nhà kho của mình. Sau khi hai chú gà đã yên vị tại nơi ở mới, ba người lại cùng nhau quay về lớp. Thấy hai cô gái bỗng thân thiết với Hạo Thiên như vậy, Nhất Bạch cùng Dịch Mộc lập tức nổi máu ghen. Thậm chí hai chàng trai còn đòi xử lý hai chú gà đáng thương. Cuối cùng hai người quyết định tới quán game làm vài trận cho bỏ tức. Tại quán game, Dịch Mộc cùng Nhất Bạch bị một đám thanh niên tới gây sự. Khi chúng định tẩn hai người thì Hạo Thiên bỗng xuất hiện. Cũng may mà ông chủ quán kịp thời tới can ngăn rồi đuổi đám lưu manh kia về. Thấy Nhất Bạch tới đây chơi game, Hạo Thiên cũng lấy làm lạ. Hạo Thiên gạ Nhất Bạch solo một kèo xem ai hơn ai. Thế nhưng Hạo Thiên căn bản không phải là đối thủ của Nhất Bạch. Ngày hôm sau, tinh thần và Khâm Ca vẫn mải mê với những chú gà. Nhất Bạch ngồi bên thấy vậy liền cà khịa tinh thần thời gian đọc sách còn không có lại còn đi chăn gà. Tinh thần lấy làm lạ liền hỏi vì sao Nhất Bạch lại sợ gà đến vậy.
Ai ngờ Nhất Bạch dị ứng với tất cả động vật có mỏ. Sau giờ học hai cô gái lại tới thăm gà con. Lúc này hai người mới phát hiện một chú gà đã biến mất. Cả hai tìm mãi vẫn không thấy liền gọi Hạo Thiên tới rồi cả ba chia nhau ra đi tìm. Xui rủi thế nào gà con lại chạy tới chỗ Nhất Bạch. Anh sợ hãi gọi Tinh Thần tới đón gà ngay lập tức. Cuối cùng Nhất Bạch vẫn phải ôm chú gà trên tay ngồi đợi Tinh Thần tới đón khiến hai tay dị ứng mẩn đỏ hết cả lên. Ngày hôm sau đám lưu manh tìm tới kho của Hạo Thiên vì biết ngày nào anh cũng đến đây. Sau đó chúng cậy cửa vào trong ngồi mai phục Hạo Thiên. Chúng ngồi trong nhà kho chờ mãi mà vẫn không thấy Hạo Thiên xuất hiện liền cử một thằng tới trường tìm. Khi hắn tới trường lại trùng hợp gặp Nhất Bạch. Hắn nhờ Nhất Bạch kêu Hạo Thiên tới nhà kho rồi lập tức quay về. Trở về lớp Nhất Bạch chợt nhớ hôm nay là ngày hai cô gái tới nhà kho thăm gà con. Thấy chuyện chẳng lành anh lập tức kéo Dịch Mục tới nhà kho. Tại nhà kho đám lưu manh nghe thấy tiếng động liền chạy ra cửa mai phục. Khi Tinh Thần cùng Khâm Ca bước vào bên trong chúng liền tóm gọn hai người. Cũng may mà Hạo Thiên kịp thời xuất hiện quyết sống mái với đám côn đồ một phen. Ngay sau đó Nhất Bạch cùng Dịch Mục cũng tới lao vào đánh cho chúng một trận. Sau cùng Hạo Thiên không may bị một tên dùng gậy đánh ngã. Cả đám sợ hãi đưa Hạo Thiên vào viện sơ cứu vết thương. Khi bọn họ đang chuẩn bị về thì bắt gặp thầy chủ nhiệm cũng ở bệnh viện. Cũng may Dịch Mục ra mặt chặn đường thầy giúp mọi người trốn đi an toàn. Thầy chủ nhiệm thấy vết thương trên tay Dịch Mục cũng nghi ngờ anh đánh nhau nhưng không có thời gian xử lý. Sáng hôm sau thầy chủ nhiệm thông báo có người nhìn thấy học sinh của trường tụ tập đánh nhau không ra thể thống gì. Thầy biết đó là Dịch Mục liền tới lớp truy hỏi đồng bọn của anh. Hạo Thiên và Nhất Bạch đang định đứng lên nhận tội thì Dịch Mục nói chỉ có mình anh. Nghe vậy thầy chủ nhiệm liền lôi Dịch Mục ra ngoài phạt. Thầy chủ nhiệm đang mắng Dịch Mục té tát thì Hạo Thiên, Nhất Bạch, Tinh Thần cùng Khâm Ca đi tới nhận tội. Sau khi biết rõ chân tướng sự việc thầy chỉ trách mắng qua loa cũng như phạt cả nhóm đi dọn vệ sinh rồi bỏ đi. Cả đám vui vẻ dọn dẹp tới tận chiều muộn. Hôm sau Dịch Mục đen đủi bị thầy chủ nhiệm gọi phụ huynh tới trường trong khi những người khác chỉ bị gọi điện báo tội. Sau khi gặp mặt thầy chủ nhiệm, bố Dịch Mục đứng ngoài sân trường trách mắng con trai. Khâm Ca định đi tới cứu bạn mình một mạng thì Hạo Thiên đã ngăn lại. Cuối cùng Nhất Bạch đã đi tới nói đỡ cho Dịch Mục. Chiều hôm đó thầy chủ nhiệm liền tới tìm đám lưu manh đã bắt nạt học sinh của mình rồi cho chúng một bài học khiến chúng sợ hãi bỏ chạy mất dép. Ngày hôm sau Hạo Thiên lại bày trò rủ Tinh Thần chơi cờ caro. Nhất Bạch ghen tị vứt tờ giấy của Hạo Thiên rồi rủ Tinh Thần chơi cờ với mình. Tinh Thần cay cú vì mãi không thắng nổi một trận thì muốn chơi thêm trận nữa. Ai ngờ thầy chủ nhiệm bất ngờ xuất hiện từ phía sau khiến Tinh Thần trở tay không kịp. Cuối cùng cô bé ngốc nghếch vẫn bị phạt đi dọn vệ sinh. Tan học Tinh Thần trách vì Nhất Bạch mà cô bị phạt rồi bắt anh ở lại dọn vệ sinh cùng. Nhất Bạch lấy lý do đi học rồi đánh bài chuồn báo hại Tinh Thần phải ở lại dọn dẹp một mình. Tinh Thần vừa dọn dẹp vừa đứng hát hò nhảy múa trên bàn mà quên mất mình cầm tinh sao chổi. Cuối cùng cô bị ngã dập mông xuống sàn. Nhất Bạch đứng bên ngoài thấy Tinh Thần ngã liền chạy vào đỡ cô dậy rồi đưa cô tới trạm xe bus. Sáng hôm sau bóng đèn của lớp học bị hỏng. Thấy lớp tối quá cô giáo liền nhanh tay bật đèn lên khiến bóng đèn phát nổ. Học sinh ngồi bên dưới chứng kiến cảnh này cũng sợ chết khiếp. Cô giáo đúng báo quá báo mà. Nhất Bạch vội ôm Tinh Thần vào lòng đến nỗi bung cả cúc áo. Tối đó Tinh Thần vừa ngắm chiếc cúc áo vừa cười ngây ngốc. Ngày hôm sau Nhất Bạch có nhiệm vụ tiếp đón cô bạn Nhược Doanh ở nước ngoài về thăm trường. Suốt một buổi học đó Tinh Thần lo lắng mà không học hành được gì. Tới giờ ra chơi Tinh Thần lại nghe mọi người đồn Nhất Bạch và Nhược Doanh là bạn thân. Tinh Thần liền kéo Khâm Ca tới một góc theo dõi hai người từ phía xa. Tới giờ ăn trưa Tinh Thần vẫn mải mê ngồi ngắm nhìn tình địch. Sau đó Nhược Doanh được cô giáo dẫn tới lớp học. Nhược Doanh tới chỗ Nhất Bạch tặng anh tài liệu học tập rồi ngồi lì ở chỗ Tinh Thần. Tinh Thần tức tối đuổi Nhược Doanh ra chỗ khác. Sau giờ học Nhược Doanh tới rủ Nhất Bạch đi học tiếng Anh khiến Tinh Thần có chút buồn. Tới tận tối Tinh Thần vẫn không có tâm trí học hành gì cho cam. Trong tiết toán mặc cho thầy giáo đứng giảng bài vô cùng tâm huyết, Tinh Thần vẫn ngồi ngủ gà ngủ gật. Thầy giáo thấy vậy liền mắng cô té tát rồi thầy giao từng bài tập nhỏ để học sinh lên bảng làm. Tinh Thần cúi đầu thầm mong thầy giáo không gọi mình, nhưng thói đời là vậy, càng né tránh thì càng bị chú ý. Cuối cùng Tinh Thần và Nhược Doanh là hai cô gái may mắn được thầy giáo gọi lên bảng. Nhược Doanh bên này đã làm xong bài từ lâu mà Tinh Thần vẫn đứng chôn chân tại chỗ. Thầy giáo tức giận trách mắng Tinh Thần rồi kêu cô hết giờ học tới văn phòng nói chuyện riêng. Tại văn phòng Tinh Thần bị thầy toán mắng cho muốn độn thổ vì nhục. Tinh Thần buồn bã ngồi dưới gốc cây tâm sự với Khâm Ca. Tinh Thần cảm thấy cô và Nhất Bạch giống như bầu trời sao giữa ban ngày hay còn gọi là không cùng đẳng cấp. Khâm Ca ngồi bên cạnh nghe xong cũng nổi hết da gà da vịt về cô. Sau đó cả hai ngồi bên nhau hát hò vui vẻ rồi dẫn nhau tới trung tâm thương mại mua quần áo cũng như làm tóc. Sau khi làm tóc nhìn Tinh Thần như gắn thêm cây nấm trên đầu. Trở về nhà thấy bà đang nói chuyện với mẹ, Tinh Thần liền ngồi trong góc nghe trộm chứ không dám ra nói chuyện với mẹ. Sau khi bà cúp máy Tinh Thần mới chịu chui ra, chào hỏi bà qua loa rồi Tinh Thần lê từng bước chân mệt mỏi lên phòng. Ngồi trên phòng Tinh Thần lặng lẽ ngắm nhìn bức ảnh gia đình cô vẫn cẩn thận giữ gìn. Sau đó Nhất Bạch nhắn tin hẹn Tinh Thần đi học phụ đạo. Nhất Bạch nhanh chóng tới điểm đã hẹn, tới nơi đã thấy Tinh Thần ngồi chờ. Thấy diện mạo mới của Tinh Thần, Nhất Bạch vô cùng bất ngờ. Anh cũng không quên khen một câu lấy lệ khiến cô rất vui. Cả hai rủ nhau tới quán cà phê học bài nhưng Tinh Thần học thì ít mà ăn thì nhiều. Tinh Thần cũng không quên bón cho Nhất Bạch một miếng. Nhất Bạch còn chưa kịp từ chối Tinh Thần đã nhét vào miệng anh. Đã vậy Tinh Thần còn ra điều kiện nếu cô làm hết bài tập Nhất Bạch phải mua cho cô bánh anh đào. Không biết Tinh Thần có dính ngải heo hay không mà ăn lắm như vậy. Ngày hôm sau trường học tổ chức một giải thi tri thức. Thấy phần thưởng là đồ ăn, Tinh Thần liền hào hứng muốn tham gia để có cơ hội được ăn uống miễn phí. Trong tiết của cô chủ nhiệm Khâm Ca vì muốn giúp bạn mình mà nhanh chân nhanh tay đăng ký thi cùng Tinh Thần.
Thấy vậy cô giáo liền cho Nhược Doanh, Khâm Ca cùng Tinh Thần thi một cuộc thi nhỏ để chọn người đại diện lớp đi thi lần này. Trong giờ ăn trưa thấy Nhược Doanh thân thiết với Nhất Bạch, Tinh Thần càng có thêm động lực để chiến thắng trong cuộc thi lần này. Thấy Nhất Bạch là người ra đề, Tinh Thần liền dùng một chai sữa mua chuộc anh cho mình xem trước đề. Thế nhưng Nhất Bạch chỉ cho Tinh Thần một vài câu hỏi tham khảo, như vậy cũng đủ để Tinh Thần vui vẻ tặng Nhất Bạch thêm một chai sữa nữa. Khi biết đó chỉ là một vài câu hỏi đơn giản trong bộ đề mấy nghìn câu, Tinh Thần liền giận dỗi đòi lại 2 chai sữa vừa mới đút lót Nhất Bạch. Những ngày sau đó Tinh Thần vô cùng chăm chỉ học hành. Hạo Thiên còn tặng Tinh Thần một cuốn sách dày khiến cô hoang mang không biết khi nào mới hoàn thành đống bài tập này. Cuối cùng buổi thi của lớp cũng đã diễn ra. Tinh Thần cùng Khâm Ca trả lời được gần hết những câu hỏi của Nhất Bạch mà Nhược Doanh cũng không trả lời sai một câu nào. Tới khi tỷ số hòa nhau, Nhất Bạch lại đưa ra thêm một câu hỏi phụ. Ai ngờ câu hỏi này lại thuộc lĩnh vực âm nhạc, đúng sở trường của Tinh Thần. Tinh Thần lập tức đưa ra đáp án, giành được chiến thắng trước sự chứng kiến của cả lớp. Sau cuộc thi nhỏ, Tinh Thần vui vẻ chạy tới chỗ Nhất Bạch, hứa sẽ không để anh thất vọng. Tinh Thần sẽ trả lời toàn bộ câu hỏi, Nhất Bạch chỉ cần ngồi một bên rung chuông giúp cô mà thôi. Thấy Tinh Thần hào hứng với cuộc thi này như vậy, Nhất Bạch liền hỏi mục đích thật sự của cô khi đăng ký tham gia thi. Khâm Ca đứng một bên nhanh miệng nói Tinh Thần muốn tham gia cuộc thi này chỉ vì muốn được đi ăn cùng Nhất Bạch. Thế nhưng tới ngày thi Tinh Thần lại quên mang thẻ tên. Cũng may mà Nhất Bạch mang theo mới giúp cả hai thuận lợi đi vào sân đấu. Cuộc thi diễn ra vô cùng kịch tính, Nhất Bạch là người trả lời gần hết các câu hỏi. Tới câu cuối cùng Tinh Thần vội vàng nhấn chuông nhưng Nhất Bạch lại không biết câu trả lời. Chỉ còn lại một vài giây, Tinh Thần vội nói bừa con số may mắn của mình, thành công giành chiến thắng chung cuộc. Ngày hôm sau Tinh Thần hậu đậu làm mất 2 vé ăn buffet miễn phí. Bao nhiêu công sức bỏ ra cũng thành công cốc, Tinh Thần rất buồn. Về nhà Nhất Bạch được bố mời đi ăn buffet. Nghĩ tới Tinh Thần vẫn đang buồn thối ruột, Nhất Bạch liền nấu 2 đĩa cơm rang trứng để đổi lấy 2 vé ăn buffet của bố. Hôm sau Nhất Bạch cố tình để 2 tấm vé trên bụi cỏ rồi hẹn Tinh Thần tới đó. Tinh Thần thú nhận bản thân đã làm rơi vé ăn miễn phí. Nhất Bạch bỗng chỉ vào 2 tấm vé dưới bụi cỏ khiến Tinh Thần vui mừng như đứa trẻ nhặt được quà. Tối đó Tinh Thần phải nhờ Khâm Ca chọn váy giúp mình. Khâm Ca cũng không quên an ủi Nhất Bạch để cô bớt hồi hộp. Ngày hôm sau Nhất Bạch cùng Tinh Thần tới nhà hàng đã hẹn. Tinh Thần háo hức đi lấy tôm nhưng khi đến lượt cô thì chỉ còn đúng cái vỏ. Đúng là xui hết phần thiên hạ. Nhất Bạch thấy vậy liền đi lấy nguyên một con tôm hùm khiến Tinh Thần vô cùng vui vẻ. Ngày hôm sau cô giáo cho cả lớp bốc thăm đổi chỗ ngồi. Tinh Thần buồn thối ruột vì không được ngồi với Nhất Bạch nữa. Cũng may mà bạn cùng bàn mới của cô là Khâm Ca khiến cô cũng được an ủi phần nào. Sau đó Tinh Thần quay về chỗ ngồi nói lời từ biệt Nhất Bạch như người sắp đi xa. Tinh Thần buồn bã vì từ nay về sau cô không còn được Nhất Bạch dạy phụ đạo. Nhất Bạch hứa sau giờ học và những ngày nghỉ sẽ giúp cô làm bài tập. Nghe vậy Tinh Thần liền vui vẻ tặng Nhất Bạch hình rắn làm quà. Cô cũng không quên đòi anh tặng quà chia tay cho mình. Nhất Bạch không biết tặng gì liền tặng Tinh Thần quả bút sắp hết mực. Trong giờ thể dục thầy giáo thông báo tiết sau sẽ học bơi khiến cả lớp reo hò vui sướng. Khâm Ca cùng Tinh Thần còn đặc biệt chuẩn bị cho mình một bộ đồ bơi mới. Tinh Thần tiếc rẻ mua một bộ đồ bơi mà mới mặc lần đầu đã rách. Cuối cùng cô đành phải viện cớ bà dì đến thăm để không phải xuống nước. Sau tiết học Tinh Thần tới cửa hàng đòi trả lại bộ đồ bơi dởm. Nhất Bạch thấy vậy liền tặng Tinh Thần một bộ đồ bơi xịn sò con bò. Hôm sau Nhất Bạch ngại ngùng gọi Tinh Thần ra một góc tặng cô đồ bơi với lý do mẹ anh mua nhưng bị trật. Tinh Thần nghe vậy thì vô cùng mừng rỡ, cứ nghĩ bản thân vớ được món hời. Tới tiết thể dục Tinh Thần đứng trước gương mải mê ngắm nhìn bộ đồ Nhất Bạch tặng tới khi Khâm Ca kéo đi mới thôi. Khâm Ca biết Nhất Bạch chỉ muốn viện cớ để tặng đồ bơi cho Tinh Thần nhưng không nỡ nói ra sự thật. Tới hồ bơi Tinh Thần đứng ẩn tò te nhìn ngắm Nhất Bạch rồi lại tự ti về đôi chân ngắn của mình. Sau đó Tinh Thần được Hạo Thiên kéo xuống bờ dạy bơi. Nhất Bạch đứng trên bờ nhìn hai người nô đùa trong lòng có chút ghen tị. Sau giờ thể dục Hạo Thiên lại tặng Tinh Thần sữa chua khiến Nhất Bạch thấy mà ghen tị thêm một chút nữa. Hết giờ học Nhất Bạch lại ôn bài giúp Tinh Thần. Tinh Thần thấy trong ngăn bài Nhất Bạch cũng có sữa chua liền hỏi dò. Nhất Bạch lại quay sang cà khịa Tinh Thần khiến cô nghệt mặt ra không hiểu gì. Sau cùng hộp sữa cho đó vẫn thuộc về Tinh Thần. Ngày hôm sau nhà trường tổ chức hoạt động bán hàng từ thiện nhằm giúp đỡ học sinh nghèo vượt khó. Về tới nhà Tinh Thần vắt óc suy nghĩ nên bán đồ gì. Bà ngoại lên phòng thấy Tinh Thần múa may quay cuồng mà không nhịn được cười. Sau khi ăn cơm nếp viên do bà ngoại nấu, Tinh Thần liền nảy ra ý tưởng bán cơm nếp viên nhà làm. Hôm sau Tinh Thần cùng Khâm Ca tới hội chợ ngoài sân trường. Tới gian hàng của lớp mình thấy Nhất Bạch bán mấy quyển sách cũ, Khâm Ca chê cười ai thèm mua mấy quyển sách cũ của anh. Khâm Ca vừa dứt lời đã có 2 cô bé tới mua sách của Nhất Bạch. Đã vậy 2 cô bé trả giá gấp đôi để xin chữ ký Nhất Bạch lấy vía. Khâm Ca đứng một bên thấy vậy mà muốn đội quần. Sau đó Khâm Ca cùng Tinh Thần có nhiệm vụ ở lại trong quầy hàng của lớp mình. Tinh Thần vừa đứng giao bán cơm nếp viên, Hạo Thiên liền chạy tới mua. Nhưng sau khi nếm thử món ngon của lạ do Tinh Thần đích thân nấu, Hạo Thiên liền bỏ chạy chối chết. Khâm Ca thấy vậy liền lấy ra thử. Mùi vị không khác gì thuốc độc, cũng may mà chưa ai mua. Tinh Thần đang trong nhà vệ sinh bỗng nhận được điện thoại của Khâm Ca báo tin Nhất Bạch muốn mua cơm nếp của cô. Tinh Thần vội vã chạy tới gian hàng ngăn Nhất Bạch lại. Ai ngờ mới ra tới cửa Tinh Thần đã đụng trúng Nhược Doanh làm rơi hộp nhạc của cô. Không còn cách nào khác, Tinh Thần đành lấy chiếc dây chuyền mình yêu quý nhất ra làm tin với Nhược Doanh rồi Hạo Thiên sẽ giúp cô chuộc lại. Ra tới gian hàng của lớp, Nhược Doanh đã khoe với Nhất Bạch sợi dây chuyền. Nhất Bạch thấy vậy liền ngỏ ý muốn mua lại sợi dây chuyền. Hạo Thiên vì muốn chuộc lại dây chuyền cho Tinh Thần nên đã tăng giá nhưng Nhất Bạch cũng không chịu thua. Thầy giáo thấy cả hai đấu giá căng thẳng liền đi tới phân xử. Thầy đề nghị để chủ nhân chiếc vòng quyết định sẽ bán nó cho anh chàng nào. Sau đó Nhất Bạch thẳng tay rút ra 500 tệ mua lại sợi dây chuyền rồi rời đi.
Tới lớp học Hạo Thiên chặn đường Nhất Bạch muốn anh bán lại dây chuyền cho mình nhưng Nhất Bạch không chịu. Hạo Thiên liền túm cổ áo Nhất Bạch nhưng vẫn không thể ngăn anh rời đi. Cuối cùng Hạo Thiên chỉ có thể trút giận lên cái bàn gần đó. Dịch Mộc cùng anh bạn cùng bàn ngồi cạnh đó mà ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Về nhà Nhất Bạch ngồi nhìn sợi dây chuyền anh đã tặng Tinh Thần khi còn nhỏ mà tức muốn ói máu. Sợi dây chuyền có giá trị tinh thần to lớn như vậy mà Tinh Thần lại dám mang đi đấu giá. Nhất Bạch tức tới mức Tinh Thần nhắn tin anh cũng không thèm trả lời. Mẹ Nhất Bạch sau khi biết tin cậu con trai báo dùng 500 tệ để mua một món đồ liền muốn xem món đồ đó là cái quái quỷ gì. Nhất Bạch liền lấy sợi dây chuyền ra rồi nói cho mẹ biết anh đã mua sợi dây từ chỗ Tinh Thần, người được em gái mình hiến giác mạc. Ở nhà Tinh Thần cũng đã làm rất nhiều cơm nếp viên để lấy lòng Nhất Bạch. Sáng hôm sau Tinh Thần đợi ở nhà xe từ sớm định bụng sẽ nịnh hót Nhất Bạch để lấy lại sợi dây chuyền. Ai mà có ngờ Nhất Bạch lại lạnh lùng từ chối cô. Trong tiết thể dục thầy giáo cho cả lớp nhảy vượt rào. Sau khi Nhất Bạch làm mẫu thầy đề nghị các bạn nữ lên nhảy. Cả lớp đùn đẩy để Tinh Thần lên nhảy đầu tiên báo hại cô đập chân vào hàng rào, cuối cùng phải đến phòng y tế. Thấy Hạo Thiên và Nhất Bạch tranh nhau đưa mình tới phòng y tế, Tinh Thần liền nhờ Khâm Ca đưa mình đi. Nhất Bạch vẫn muốn đưa Tinh Thần tới phòng y tế liền lấy đại một lý do vớ vẩn đuổi Khâm Ca đi trước. Tinh Thần bỗng hỏi lý do Nhất Bạch sống chết mua bằng được chiếc vòng cổ của mình. Nhất Bạch cũng thắc mắc vì sao Tinh Thần nhượng lại cho Hạo Thiên món đồ cô chân quý như vậy. Sau khi biết việc mang dây chuyền đi đấu giá là ý kiến của Hạo Thiên, Nhất Bạch vui vẻ hơn rất nhiều. Nhất Bạch quyết định trả lại Tinh Thần chiếc dây chuyền khiến cô vui vẻ nhảy cẫng lên quên mất cả chiếc chân đang đau của mình. Trong phòng y tế Nhất Bạch giúp Tinh Thần xoa thuốc, sau đó Hạo Thiên lại nhờ anh đưa thuốc và nước cho Tinh Thần. Mặc dù không thích nhưng đúng lúc khát nước Nhất Bạch nhận lấy rồi uống luôn nước Hạo Thiên đưa. Tới giờ tin học Tinh Thần mới hỏi Khâm Ca có biết lý do vì sao cô thích giờ tin học nhất không. Khâm Ca không cần nghĩ cũng biết lý do của Tinh Thần. Đương nhiên là vì học ở đây Tinh Thần được ngồi sát bên Nhất Bạch. Nghe xong Tinh Thần liền cười như đời ươi ăn phải bà. Lúc này Hạo Thiên bỗng nhắn tin nói muốn đưa Tinh Thần về nhà. Nhất Bạch ngồi cạnh thấy vậy trong lòng có chút ghen tị. Tinh Thần quay sang định xin nghỉ buổi trực nhật ngày hôm nay. Còn chưa kịp dứt lời Nhất Bạch đã nói ngày hôm nay anh muốn đưa cô về. Tinh Thần nghe xong liền từ chối vì cô chỉ muốn xin nghỉ trực nhật thôi. Nhất Bạch thấy vậy liền xấu hổ quay đi. Tan học thấy Tinh Thần đi về một mình, Nhất Bạch liền đạp xe tới đưa cô về nhà. Thấy Tinh Thần ho khù khụ, Nhất Bạch lo lắng nhắc nhở cô phải uống nhiều nước ấm cũng như mặc nhiều áo để tránh bị cảm. Hôm sau Tinh Thần ho rất nhiều do bị cảm. Nhất Bạch thấy vậy liền đóng cửa chắn gió rồi vội vàng chạy đi mua thuốc cho Tinh Thần. Khâm Ca ngồi một bên ăn cơm chó cũng cảm thấy vô cùng ghen tị. Tan học mẹ Nhất Bạch đi theo Tinh Thần tới tận thư viện vì muốn gặp cô. Bà muốn tới ngắm nhìn đôi mắt của con mình nhưng không có can đảm gặp riêng Tinh Thần cho nên chỉ có thể đứng nhìn từ xa. Sau khi về nhà Tinh Thần cùng Khâm Ca ngồi nói chuyện phiếm với nhau. Vì sắp tới sinh nhật Tinh Thần nên Khâm Ca muốn biết cô muốn đón sinh nhật bên ai. Thấy Tinh Thần ngại ngùng thẹn thùng, Khâm Ca liền đoán được câu trả lời. Khâm Ca còn bày trò gọi điện thông báo ngày sinh nhật của Tinh Thần cho Nhất Bạch nhưng anh lại tỏ ra không quan tâm. Mặc dù ngoài miệng nói không quan tâm nhưng Nhất Bạch lại âm thầm lưu ngày sinh nhật của Tinh Thần vào điện thoại. Sáng hôm sau Khâm Ca lại bày kế để Tinh Thần nhét thiệp mời vào vở bài tập của Nhất Bạch. Đen đủi thế nào Tinh Thần lại nhét tấm thiệp mời vào vở bài tập của Dịch Mộc. Dịch Mộc thấy thiệp mời liền đứng giữa lớp nói ra chuyện Tinh Thần sắp sinh nhật. Cả lớp biết tin liền nhao nhao đòi thiệp. Cuối cùng Tinh Thần đành miễn cưỡng đồng ý chuẩn bị thiệp mời cho tất cả mọi người. Ngày hôm sau Tinh Thần mừng phát điên khi thấy bản thân đứng thứ 20 của lớp. Sau giờ học Tinh Thần vội chạy đi khoe Nhất Bạch khiến anh cũng thấy vui lây. Bởi vì Tinh Thần đã xuất sắc hoàn thành nhiệm vụ đề ra nên Nhất Bạch đã dẫn cô tới thư viện rồi tặng cô cuốn truyện tranh cô yêu thích. Biết sắp tới sinh nhật của Tinh Thần, Nhất Bạch muốn tặng cô một chiếc bánh anh đào nhưng cô đã từ chối với lý do mẹ đã mua cho mình một chiếc. Bên này sau khi tan học Hạo Thiên lại chạy tới gara của anh trai phụ chút việc vặt. Hạo Thiên muốn anh trai ứng cho mình một chút tiền lương để có tiền mua quà sinh nhật cho Tinh Thần. Vì muốn có tiền mua quà sinh nhật tặng Tinh Thần nên Hạo Thiên vô cùng năng nổ phụ giúp anh trai. Nhất Bạch cũng tới cửa hàng mua đèn để chuẩn bị cho sinh nhật của Tinh Thần. Tối đó Tinh Thần nằm trên giường vui vẻ nhắn tin khoe với Nhất Bạch chuyện cô sắp được gặp lại mẹ. Bà ngoài dưới bếp cũng vui vẻ gói sủi cảo chuẩn bị chào đón cô con gái đã lâu không về nhà. Đúng lúc này mẹ Tinh Thần gọi điện báo tin bản thân không thể về do có việc bận. Bà buồn bã trách con gái cứ đi biển biệt đã 2 năm không về thăm bà và Tinh Thần. Tinh Thần đang dọn nhà nghe được tin mẹ không về cũng vô cùng buồn. Cô cố nén nước mắt ngược vào trong chạy tới an ủi bà ngoại. Đêm đó hai bà cháu cùng nhau làm sủi cảo, cùng nhau xem tivi, cùng nhau đón Tết vui vẻ. Sáng hôm sau bà ngoại chuẩn bị cực kỳ nhiều bánh kẹo chuẩn bị tiếp đón bạn học của Tinh Thần. Mẹ Tinh Thần dù không thể về nhưng vẫn gửi tặng con gái một chiếc bánh anh đào như đã hứa. Bạn học tới dự sinh nhật tặng Tinh Thần rất nhiều quà. Một bạn nam tò mò hỏi về bố mẹ của Tinh Thần. Cả đám sợ Tinh Thần buồn liền cắt ngang sự tò mò của cậu bạn. Sau đó mọi người cùng nhau chơi đuổi bắt vui vẻ. Cả đám đang nô đùa vui vẻ thì một bạn học vô tình làm hỏng chiếc bánh kem mẹ Tinh Thần đã gửi tặng con gái. Tinh Thần thấy vậy cũng có chút buồn. Nhất Bạch liền chạy đi mua cho Tinh Thần một chiếc bánh khác. Thế nhưng cửa hàng đã hết anh đào. Đầu bếp đề nghị đổi sang một loại quả khác nhưng Nhất Bạch không đồng ý. Không còn cách nào khác, cuối cùng Nhất Bạch đành phải chạy đi mua anh đào về nhờ đầu bếp làm bánh cho Tinh Thần. Tối đó khi Hạo Thiên tới chúc mừng sinh nhật Tinh Thần cũng là lúc Nhất Bạch mua bánh kem quay về. Thấy trong nhà đang hát mừng sinh nhật vui vẻ, Nhất Bạch liền để bánh kem cùng quà anh đã chuẩn bị ở bên ngoài cửa rồi rời đi. Tới tối Tinh Thần ra ngoài mới thấy quà của Nhất Bạch. Cô vui vẻ mang chúng vào phòng ngắm nhìn chiếc bánh kem cùng món quà Nhất Bạch đã vất vả chuẩn bị. Ngày hôm sau cả đám đã hẹn nhau tới công viên chơi nhưng bà ngoại Tinh Thần bị bệnh nên cô không thể đi.
Không Ca cũng có vấn đề với cô em gái nên đành để 4 chàng trai leo cây. 4 anh chàng liền kéo nhau đi chơi game cho bỏ tức. Chiều hôm đó Không Ca tới sân bóng rổ tìm nam thần Phương Kỳ. Trong lúc Không Ca đang đứng đợi nam thần, một đám nhãi danh tới đuổi cô đi để cướp sân bóng. Thế nhưng Không Ca cũng không phải dạng vừa nhất quyết không nhường đám trẻ trâu. Khi đám nhãi danh này đang định động tay động chân với Không Ca thì Phương Kỳ kịp thời xuất hiện khiến chúng cay cú bỏ đi. Sau đó Phương Kỳ còn đặc biệt hướng dẫn Không Ca chơi bóng rổ khiến cô mừng phát điên. Ngày hôm sau Không Ca cùng Tinh Thần tới quán mì ăn trưa thì gặp ngay đám lưu manh từng bắt nạt hai người. Chúng muốn thanh toán ân oán với Hạo Thiên nên đã giữ hai cô gái lại để một bạn nam chạy về thông báo cho Hạo Thiên biết tin. Cậu bạn cũng không quên thông báo cho Nhất Bạch biết tin. Hai anh chàng nghe tin liền vội vàng chạy tới quán mì. Trên đường chạy tới quán mì, Nhất Bạch vô tình bắt gặp Nhược Doanh đang bị một đám nữ sinh bắt nạt. Chính vì vậy Nhất Bạch đã chạy tới ngăn họ lại. Tại quán mì bỗng xuất hiện một người đàn ông đeo kính râm, khí thế của ông ta khiến hai cô gái run như cầy sấy. Tinh Thần vô tình làm rơi điện thoại. Tên béo thấy vậy liền nhặt lên rồi vừa đưa vừa dọa Tinh Thần. Cũng may mà Hạo Thiên kịp thời xuất hiện ép tên béo vào tường khiến hắn phải trả lại Tinh Thần điện thoại. Lúc này người đàn ông đeo kính đen bỗng lên tiếng, anh muốn cảm ơn Hạo Thiên đã phát hiện lỗi ở xe của anh, nhờ vậy đã cứu anh một mạng. Anh vô cùng cảm kích Hạo Thiên. Vậy mà đám đàn em của anh lại dám gây khó dễ cho Hạo Thiên cùng các bạn. Sau khi bắt đàn em cúi đầu xin lỗi Hạo Thiên, anh liền lôi đàn em quay người rời đi. Trên đường về cả đám vô tình gặp Nhất Bạch đang ngồi an ủi Nhược Doanh. Tinh Thần thấy vậy liền có chút bất ngờ xen lẫn buồn bã. Tới tối Tinh Thần vẫn còn buồn vì không hiểu vì sao khi đó Nhất Bạch không tới cứu cô. Hôm sau Nhất Bạch đang định giải thích với Tinh Thần thì Hạo Thiên bỗng chạy tới chặn họng anh. Trên đường về một vạn câu hỏi vì sao vẫn hiện lên trong đầu Tinh Thần. Đang đi thì Tinh Thần bắt gặp Nhược Doanh bị một nhóm nữ sinh bắt nạt. Tinh Thần liền lấy máy quay lại thành công đe dọa đám nữ sinh kia khiến chúng bỏ đi. Tối đó Nhược Doanh nói cho Tinh Thần biết lý do cô đem lòng ngưỡng mộ Nhất Bạch, bởi lần nào Nhược Doanh bị bắt nạt Nhất Bạch cũng kịp thời giải vây cho cô. Ngày hôm sau Không Ca vui vẻ khoe với Tinh Thần một ngày hẹn hò vui vẻ của cô cùng nam thần Phương Kỳ. Dịch Mộc vốn luôn tươi cười nay nghe lén được tin này thì cũng có chút buồn. Sau đó Dịch Mộc còn tỏ ra khó chịu với Không Ca làm cả đám chả hiểu kiểu gì. Tới giờ luyện tập Dịch Mộc bỗng nhớ lại lời của Không Ca liền khó chịu bỏ về không tập tành gì nữa. Bên này Tinh Thần nghĩ tới cảnh bị Nhất Bạch từ chối tình cảm mà không biết nên tỏ tình anh như thế nào. Hôm sau Tinh Thần đứng trước nhà vệ sinh chờ Nhất Bạch. Tinh Thần trả Nhất Bạch vở bài tập rồi ngại ngùng tặng anh chiếc kẹp sách. Thấy Tinh Thần không còn gì muốn nói, Nhất Bạch liền bỏ đi. Tinh Thần ngại ngùng tới nỗi suýt thì chui vào nhà vệ sinh nam, dọa Đỗ Giang sợ chết khiếp. Trong lúc dọn dẹp vệ sinh bạn học không may làm ướt vở Nhất Bạch, nhưng anh chỉ quan tâm tới chiếc kẹp sách Tinh Thần tặng mình. Nhất Bạch còn cẩn thận kẹp chiếc kẹp sách vào cuốn truyện tranh cho đỡ ướt. Sau đó cả hai cùng nhau ra về. Tới dưới một bóng cây trong sân trường, Tinh Thần liền hỏi Nhất Bạch có muốn nói gì với cô không. Nhất Bạch nhẹ nhàng nhặt chiếc lá rơi trên mặt Tinh Thần khiến cô ngại chết khiếp chẳng kịp nghe Nhất Bạch nói cái gì. Về tới nhà, Nhất Bạch vừa ngắm nhìn chiếc kẹp sách vừa cười ngây ngốc. Trong giờ học Tinh Thần nhắn hẹn Nhất Bạch đợi nhau ở lớp sau khi tan trường. Thấy đã muộn mà Tinh Thần vẫn còn ở lớp, thầy chủ nhiệm liền đuổi cô về. Đang đi trên hành lang, Dịch Mộc bỗng chạy tới báo cho Tinh Thần biết tin nam thần Phương Kỳ của Không Ca đã có người yêu. Nghe được tin sét đánh, Tinh Thần vội vàng gọi điện báo tin với Không Ca. Gọi mãi không được, cả hai quyết định chạy tới phòng tập tìm Không Ca. Lúc này Tinh Thần vô tình chạy qua phòng ôn luyện vật lý của Nhất Bạch. Tinh Thần thờ thẫn đứng bên ngoài nhìn vào trong phòng, thấy Nhược Doanh tỏ tình Nhất Bạch mà Tinh Thần không dám tin vào mắt mình. Tại phòng tập, Không Ca chạy tới trước mặt Phương Kỳ múa cho anh xem một điệu rồi định tỏ tình với anh, nhưng Không Ca còn chưa kịp nói hết câu Phương Kỳ đã từ chối tình cảm của cô. Dịch Mộc đứng một bên nhìn thấy hết liền tới định cho Phương Kỳ một bài học nhưng Không Ca đã ngăn lại. Không Ca đau buồn bỏ đi mặc cho Dịch Mộc có cố gắng giữ cô lại. Bên này Tinh Thần cũng đau buồn ngồi một góc khóc lóc nhìn ngắm tấm thiệp cô đã viết cho Nhất Bạch mà chưa kịp gửi. Hôm sau hai cô gái buồn bã tới lớp mà không có tâm trạng học hành. Đã vậy thầy giáo còn giảng về tình yêu tình báo tuổi học trò khiến hai cô nàng đã buồn lại càng buồn thêm. Sau giờ học hai người đang ngồi dưới sân trường lại bắt gặp Phương Kỳ cùng cô gái anh thích đi qua. Không Ca thấy vậy thì buồn không nói nên lời liền kéo Tinh Thần rời đi. Tới lớp Tinh Thần bắt gặp cảnh tượng Nhược Doanh tặng Nhất Bạch sữa chua. Lần này lại tới lượt Tinh Thần buồn thỉu buồn thiu. Cứ như vậy hai cô gái buồn ngẩn ngơ hết cả một buổi sáng. Tới thư viện Tinh Thần lại bắt gặp Nhất Bạch. Tinh Thần quay người đi muốn né tránh Nhất Bạch. Biết Tinh Thần buồn chuyện mình và Nhược Doanh tại lớp vật lý, Nhất Bạch định tới giải thích. Thế nhưng Nhất Bạch còn chưa kịp nói, Hạo Thiên đã chạy tới phá đám khiến anh chỉ có thể rời đi. Trong giờ học thấy Hạo Thiên truyền giấy nói chuyện với Tinh Thần, trong lòng Nhất Bạch cũng có chút ghen tị. Cuối giờ Tinh Thần tới chỗ Nhất Bạch lấy lại tờ giấy để quên trong vở bài tập. Nhất Bạch bỗng nổi giận đùng đùng trách Tinh Thần học không lo học chỉ mải làm việc riêng rồi đứng dậy rời đi. Tinh Thần muốn chạy theo giải thích rõ mọi việc, không may đụng trúng bàn học làm vỡ chiếc đồng hồ cát của Nhất Bạch. Tinh Thần vội vàng cúi xuống muốn nhặt mảnh vỡ nhưng Nhất Bạch đã ngăn cô lại. Nhất Bạch tự mình thu dọn chiến trường giúp Tinh Thần vì lo sợ cô sẽ bị thương. Mặc dù Tinh Thần rất áy náy nhưng đúng lúc này cô giáo lại gọi cô lên văn phòng gặp mặt. Không còn cách nào khác, Tinh Thần chỉ đành xin lỗi Nhất Bạch rồi rời đi. Tới văn phòng, cô giáo nhắc nhở tình hình học tập của Tinh Thần. Trùng hợp thay Hạo Thiên cũng bị cô giáo gọi tới. Thấy Tinh Thần buồn bã ra khỏi văn phòng, Hạo Thiên liền đuổi theo. Cả hai đứng ngoài hành lang phàn nàn về kết quả học tập. Hạo Thiên muốn rủ Tinh Thần đi chơi vào cuối tuần nhưng cô đã từ chối. Sau một hồi thuyết phục cuối cùng Tinh Thần cũng có chút lay động. Sau giờ học Nhất Bạch vốn định rủ Tinh Thần cuối tuần đi học phụ đạo. Tinh Thần còn chưa kịp từ chối thì Hạo Thiên đã từ chối giúp cô. Thấy vậy Nhất Bạch cũng không rủ Tinh Thần nữa. Thấy Nhất Bạch rủ Nhược Doanh đi học phụ đạo, Tinh Thần bỗng cảm thấy một bầu trời ghen tị.
Cuối tuần Hạo Thiên tới đón Tinh Thần tới gara ô tô nơi anh làm việc rồi dạy cô chạy xe địa hình suốt cả một buổi. Bên này Nhất Bạch cầm theo 2 tấm vé xem ca nhạc tới rủ Tinh Thần đi chung. Ai mà có dè, Nhất Bạch vô tình nghe thấy bà ngoại Tinh Thần nói chuyện cô bé đã được bạn học đón đi chơi. Nhất Bạch nghe vậy chỉ biết đứng ngẩn tò te tại chỗ. Sau một buổi dạo chơi quanh thành phố cùng Hạo Thiên, tâm trạng của Tinh Thần đã thoải mái hơn rất nhiều. Tới tối Nhất Bạch vẫn đứng trước nhà chờ Tinh Thần. Thấy Tinh Thần được Hạo Thiên đưa về, Nhất Bạch chỉ biết đứng một bên nhìn hai người vui vẻ cười nói. Sau khi Tinh Thần lên nhà, Nhất Bạch liền gọi Hạo Thiên ra một góc nói chuyện. Hai người đàn ông liền có một màn đấu võ mùng căng thẳng. Sau câu chốt của Hạo Thiên, Nhất Bạch thấy bản thân không còn gì để cãi liền đứng ngây ra đó mặc cho Hạo Thiên quay người rời đi. Về tới nhà, bên tai Nhất Bạch vẫn văng vẳng câu nói của Hạo Thiên. Nhất Bạch tức giận vô thức nắm chặt tay như muốn đấm con nhà người ta đến nơi. Hôm sau thấy cảnh tượng Nhất Bạch cùng Nhược Doanh lau bảng mặt Tinh Thần không còn một chút cảm xúc nào. Hạo Thiên thấy vậy liền kéo cô đi ăn vặt để không phải chứng kiến cảnh đau thương. Ai ngờ khi trở về, Tinh Thần lại vô tình nghe được cuộc trò chuyện của Nhất Bạch và Nhược Doanh. Nghe tin Nhất Bạch có ý định tới nước Anh xa xôi du học, Tinh Thần bỗng cảm thấy sốc tới tận óc. Tinh Thần nhất thời không thể chấp nhận sự thật. Tối đó cô đã ngồi khóc một mình thật lâu. Ngày hôm sau, Tinh Thần đang than vãn với Khâm Ca về chuyện tình yêu tình báo thì bắt gặp Phương Kỳ và cô bạn gái. Thấy Phương Kỳ nói lời từ biệt với bạn gái Khâm Ca như có thêm hy vọng. Khâm Ca lại hẹn Phương Kỳ ra ngoài rồi tặng anh đồ ăn khiến anh muốn từ chối cũng không được. Tới giờ ăn trưa, Nhất Bạch đột nhiên đi tới ngồi trước Tinh Thần. Hạo Thiên thấy vậy liền gắp cho Tinh Thần một miếng thịt. Ai ngờ Tinh Thần không ăn thịt mỡ liền đùn đẩy cho Khâm Ca. Thấy Khâm Ca trả lại miếng thịt, Tinh Thần liền gắp sang bát Nhất Bạch khiến anh ngơ ngàng bật ngửa. Tinh Thần vội giải thích vì Nhất Bạch sắp thi cử nên cô muốn bồi bổ cho anh. Hạo Thiên ngồi bên cạnh không quên cà khịa Nhất Bạch sắp ăn beefsteak Anh Quốc rồi đâu, thiết tha gì mấy món này. Nhất Bạch nghe vậy liền khen vẫn là sườn xào do bà Tinh Thần nấu là ngon nhất, khiến Hạo Thiên cay con chim cú đòi lại miếng thịt ngay được. Sau cùng Tinh Thần chỉ có thể buồn bã nhìn theo bóng lưng của Nhất Bạch. Tới giờ thể dục, Hạo Thiên lại gạ Nhất Bạch solo bóng rổ. Hai người lao vào nhau như hổ vồ, sau đó Hạo Thiên vô tình đẩy Nhất Bạch ngã trẹo cả chân. Mọi người hốt hoảng muốn đưa Nhất Bạch tới phòng y tế nhưng anh không chịu. Hết cách, Tinh Thần đành chạy tới phòng y tế xin thuốc cho Nhất Bạch. Đã không xin được thuốc thì thôi đi, Tinh Thần còn hậu đậu đụng đầu vào cửa khiến trán sưng vù. Một lúc sau, Nhất Bạch đi vào lớp thấy thuốc trên bàn liền đoán được là do Tinh Thần mua nên đã tới cảm ơn cô. Tinh Thần cũng vì chuyện nhỏ này mà dần vui vẻ trở lại. Tới giờ ra chơi, Phương Kỳ cũng chủ động tới tìm Khâm Ca. Phương Kỳ không những tặng Khâm Ca rất nhiều tài liệu học tập còn nhờ cô viết lưu bút cho anh khiến cô bé rất vui. Sau đó Khâm Ca cùng Tinh Thần ngồi trên một bãi cỏ xanh mướt viết lưu bút. Giờ đây hai cô gái đã vui vẻ yêu đời trở lại. Sau giờ thi, cả khối phải tập trung ra sân trường họp. Trời đột nhiên đổ cơn mưa khiến tất cả mọi người phải di chuyển vào trong hội trường. Trong khi mọi người đang chạy mưa thì Tinh Thần nhà ta lại đứng lại ngắm mưa mới nực cười. Sau khi họp xong, Hạo Thiên liền kéo Tinh Thần ra về. Nhất Bạch cũng định chạy theo nhưng còn vướng việc giao bài tập nên không thể đi cùng. Tinh Thần cùng Hạo Thiên ngồi dưới trạm xe buýt vui vẻ ngắm mưa. Khi Nhất Bạch tới nơi cũng là lúc chiếc xe buýt đi tới nên anh chỉ có thể đứng từ xa nhìn theo chiếc xe rời đi. Đứng trên xe thấy Nhất Bạch đang đứng thẫn thờ từ phía xa xa, Tinh Thần cũng tiếc ngẩn ngơ. Bên này Khâm Ca tới phòng tập nói lời từ biệt với Phương Kỳ trước khi anh rời xa nơi này. Trở về nhà, Tinh Thần đang mải nghĩ về Nhất Bạch thì anh đột nhiên gọi điện tới. Thiêng quá, sau này chắc đốt nhang mũi cũng lên. Nhất Bạch muốn gặp mặt Tinh Thần để đưa tài liệu học tập cũng như tâm sự đôi ba câu trước khi đi thi. Nghe vậy Tinh Thần liền vội vàng đồng ý. Cô chạy vội tới nỗi không kịp mang theo ô. Nhất Bạch tới điểm đã hẹn nhưng vẫn chưa thấy bóng dáng của Tinh Thần do cô bé ngốc nghếch đã đi nhầm địa chỉ. Đã vậy Tinh Thần còn làm rơi điện thoại xuống nước nên không thể liên lạc với Nhất Bạch. Đúng là tam tai lại còn gặp thái tuế, xui ơi là xui. Bên này Nhất Bạch đợi mãi mà không thấy Tinh Thần đâu, gọi điện thì cô cũng không bắt máy. Nghĩ Tinh Thần đã tới thư viện trước trường, Nhất Bạch liền 3 chân 4 cẳng chạy tới đó nhưng đã chậm một bước. Cả hai cứ như vậy mà không thể gặp nhau trước khi Nhất Bạch đi thi. Tới kỳ nghỉ, Tinh Thần suốt ngày ru rú ở nhà dạy cậu em hàng xóm học bài. Có đôi lúc Tinh Thần cũng nhớ tới Nhất Bạch đang phiêu bạt ở trời Tây. Thấy Tinh Thần nghỉ lâu vậy mà chỉ ru rú ở nhà, bà ngoại khuyên cô ra ngoài chơi cho khuây khỏa. Sau đó Tinh Thần rủ Hạo Thiên tới trung tâm thương mại. Tại đây Tinh Thần vô tình nhìn thấy mẹ mình đi phía trước nên đã vội vàng tránh mặt. Sau khi biết người phía trước là mẹ Tinh Thần, Hạo Thiên liền thắc mắc vì sao cô không chịu đi gặp mẹ mình. Hạo Thiên khuyên Tinh Thần nên tới tìm mẹ nhưng cô không biết địa chỉ nhà mẹ mình ở đâu. Hạo Thiên thông minh giả vờ va phải shipper rồi ghi nhớ địa chỉ nhà mẹ Tinh Thần. Ở nước ngoài, Nhất Bạch vô cùng vui vẻ khi thấy Tinh Thần ngày nào cũng nhắn tin hỏi han mình. Ai ngờ Tinh Thần ở nhà lại hy vọng Nhất Bạch thi trượt rồi quay trở về nước tiếp tục học với cô. Ngày hôm sau, Hạo Thiên lái xe ô tô của anh trai đưa Tinh Thần tới nhà mẹ. Tới nơi mới biết đã sai địa chỉ, hai đứa trẻ cũng vì vậy mà bị mắng té tát. Khi cả hai đang định quay về, Tinh Thần bỗng nhìn thấy mẹ đang vui vẻ đi bên gia đình mới. Tinh Thần tránh né không dám ra mặt, chỉ đành núp phía sau lưng Hạo Thiên nhìn mẹ đi xa mãi xa. Trên đường về, Tinh Thần buồn mãi không thôi. Để an ủi Tinh Thần, Hạo Thiên đã dẫn cô tới gặp bố mình. Sau đó hai người đứng tâm sự với nhau tới tận tối mới chịu về. Tới trước nhà, Hạo Thiên muốn biết Tinh Thần đã phải lòng Nhất Bạch hay chưa. Tinh Thần không ngần ngại nói cho Hạo Thiên biết lý do cô thích Nhất Bạch khiến anh sốc đến tận óc. Sau cùng Hạo Thiên cũng chỉ là người đến sau, anh buồn bã nhìn bóng lưng Tinh Thần đi lên nhà. Tại nước Anh xa xôi, Nhất Bạch vẫn học tập rất tốt. Nhìn thấy bóng dáng của Tinh Thần trên trang sách, Nhất Bạch chợt nhớ về cô bé. Sau đó Nhất Bạch đã tẩy hết sạch bài thi của mình. Tối đó Đỗ Giang bất ngờ thông báo với mọi người rằng Nhất Bạch sẽ quay trở về nước. Đỗ Giang muốn mọi người tổ chức một bữa tiệc chào đón Nhất Bạch, đồng thời cũng là bữa tiệc chia tay anh vì anh sắp chuyển trường.
Nghe được tin này, Tinh Thần buồn thối ruột suốt cả một buổi tối. Sáng hôm sau, Tinh Thần gọi điện tâm sự với Khâm Ca. Khâm Ca an ủi Tinh Thần rồi khuyên cô phải ăn mặc thật lộng lẫy khiến Nhất Bạch mê mệt. Sau đó Tinh Thần tới trung tâm thương mại mua một chiếc đồng hồ cát làm quà cho Nhất Bạch. Tối đó cả đám tất bật chuẩn bị tiệc chào đón Nhất Bạch trở về. Thấy mọi người nhiệt tình chào đón, Nhất Bạch cũng rất bất ngờ. Sau khi ăn uống no say, mọi người cổ vũ Nhất Bạch hát tặng những người có mặt một bài mang theo hào quang của nhân vật chính. Nhất Bạch hát như nuốt đĩa khiến cả đám mê mệt. Hạo Thiên cũng muốn góp vui một bài nhưng khi anh giống lên, cả đám chỉ biết miễn cưỡng khen ngợi anh lấy lệ. Sau đó cả đám cùng nhau nói lời tạm biệt Nhất Bạch rồi vội vàng ra về để anh và Tinh Thần có không gian riêng tư. Trên đường về, Tinh Thần vô tình làm rơi túi quà. Cô cúi xuống nhặt mà không chú ý, suýt chút nữa thì đầu đã đụng phải đầu ô tô. Cũng may mà Nhất Bạch đã kịp thời kéo cô lại. Nhất Bạch lo lắng mắng Tinh Thần rồi nhắc nhở cô từ nay về sau phải chú ý an toàn. Sau đó Nhất Bạch cũng tặng Tinh Thần một hộp mặt nạ khiến cô bé thích mê chữ E kéo dài. Trên đường về, Tinh Thần thắc mắc về mối quan hệ giữa Nhất Bạch và Nhược Doanh. Nhất Bạch dứt khoát trả lời anh và Nhược Doanh chỉ là bạn khiến Tinh Thần vui ra mặt. Cuối cùng hiểu lầm trong lòng Tinh Thần bấy lâu cũng đã được gỡ bỏ. Về nhà, Tinh Thần vui sướng lăn lộn trên giường chưa đã lại còn lăn hẳn xuống đất mới máu. Sau kỳ nghỉ hè, mọi người cùng nhau bước vào năm học cuối cấp. Tinh Thần vẫn ngây ra đó vì giờ đây lớp học đã thiếu vắng hình bóng của Nhất Bạch. Trong giờ toán hồn, Tinh Thần cứ treo ngược cành cây nên đã bị thầy giáo gọi lên bảng làm bài. Tinh Thần đã làm bài sai bét nhè lại còn viết xấu thấy bà cố nội khiến thầy giáo như muốn tăng sông. Cũng may mà Nhất Bạch xuất hiện dịch chữ của Tinh Thần giúp thầy. Thấy sự xuất hiện của Nhất Bạch, cả lớp cũng vô cùng bất ngờ. Lúc này Tinh Thần như được tiếp thêm sức mạnh tri thức, nhanh chóng hoàn thành bài toán. Tới giờ ra chơi, Tinh Thần rủ Khâm Ca tới văn phòng hóng hớt. Thế nhưng Khâm Ca vì quá rén nên đã bỏ mặc Tinh Thần ở lại một mình rồi co giò bỏ chạy. Sau khi được cô chủ nhiệm khích lệ, Nhất Bạch liền ra về. Tinh Thần đang thập thò sau cửa thấy Nhất Bạch đi ra liền sợ hãi lùi về phía sau. Sau đó cả hai ngồi dưới bóng cây xanh mát tâm sự mỏng với nhau. Tinh Thần vẫn không tin Nhất Bạch không đi Anh Quốc, nhưng sự thật đã rõ như ban ngày. Mặc dù ngoài miệng Tinh Thần không ngừng an ủi Nhất Bạch nhưng trong lòng cô vui như vớ được vàng khi thấy anh thi trượt. Trở về lớp học, cô giáo cho gọi lần lượt từng người tới văn phòng để sắp xếp chỗ ngồi mới của cả lớp. Tinh Thần xui xẻo dính ngay lượt đầu tiên. Tới văn phòng, Tinh Thần vô cùng bất ngờ vì cô chủ nhiệm quyết định để cô ngồi cùng với Nhất Bạch. Cô giáo có quyết định như vậy vì Nhất Bạch đã đề xuất. Hơn nữa cô cũng thấy Tinh Thần rất tiến bộ khi ngồi cùng bàn Nhất Bạch. Tinh Thần ngơ ngác không dám tin vào những gì bản thân mới nghe được. Cô giáo thấy vậy còn tưởng Tinh Thần không thích khiến cô phải đồng ý vội. Trước đó Tinh Thần đã tuyên bố mãi mãi không rời Khâm Ca, vậy mà giờ đây cô lại lật mặt nhanh hơn lật sách. Tinh Thần cũng chỉ có thể nói lời từ biệt với Khâm Ca để về bên Nhất Bạch, khiến Khâm Ca ấm ức không thôi. Sau đó Khâm Ca đi tới đe dọa Nhất Bạch nhất định phải đối xử tốt với bạn mình. Để làm hồ sơ thi đại học, cả lớp phải nộp chứng minh thư cho lớp trưởng. Tinh Thần ngại ngùng vì ảnh trên chứng minh thư ngơ ơi là ngơ nên đã dùng sticker che mặt rồi mới nộp cho Nhất Bạch. Khi Nhất Bạch muốn xác nhận lại, Tinh Thần đã giật lại để không cho anh xem những thứ không nên xem. Đỗ Giang ngồi bên trên nhanh tay giật lấy chứng minh thư của Tinh Thần, ngắm nghía rồi cười phá lên khiến cô tức ói máu. Tới giờ học thấy Tinh Thần buồn thiu, Nhất Bạch hứa sẽ cho cô xem chứng minh thư của mình nếu bài thi toán sắp tới cô được điểm cao. Tinh Thần nghe vậy bỗng cảm thấy quyết tâm đến lại. Thế nhưng kết quả vẫn thiếu 2 điểm khiến Tinh Thần khá thất vọng. Dẫu vậy Nhất Bạch vẫn cho Tinh Thần xem chứng minh thư của mình khiến cô vui vẻ ngắm mãi không thôi. Sau khi tan học, Tinh Thần rủ Khâm Ca đi mua hoa tặng sinh nhật Nhất Bạch nhưng phải là hoa héo một chút mới chịu. Ở nhà Nhất Bạch vẫn nấu cơm cho bố như thường lệ. Nhìn thấy 2 tấm vé xem phim trên bàn, anh liền xin luôn cho nóng. Ban đầu bố Nhất Bạch không cho nhưng nghe anh nói muốn đi xem phim với Tinh Thần, ông liền đồng ý mà không thèm suy nghĩ. Tối đó Tinh Thần chuẩn bị một chiếc vòng tay có mặt đá giống hệt vòng cổ của cô để tặng Nhất Bạch. Hôm sau Tinh Thần tha thiết muốn được đón sinh nhật cùng Nhất Bạch nhưng anh đã từ chối vì phải tham gia một cuộc thi. Tinh Thần vốn định mời Nhất Bạch đi xem bộ phim mới nhưng ngại quá nên không dám nói ra. Sau tiết học, Nhất Bạch kẹp tấm vé xem phim vào vở bài tập của Tinh Thần rồi mời cô đi xem phim. Nhân dịp này Tinh Thần cũng có thể tổ chức sinh nhật sớm cho Nhất Bạch. Tới khi ra về, Tinh Thần lại khoe với Khâm Ca khiến cô bé cũng thấy ngưỡng mộ vô cùng. Đang đi, Tinh Thần chợt nhận ra thời gian không còn nhiều. Sau một tràng rap, Tinh Thần nói lời tạm biệt với Khâm Ca rồi về trước để chuẩn bị. Khi Tinh Thần chuẩn bị đi xem phim, bà ngoại cô đột nhiên ngất xỉu. Tinh Thần vội vàng gọi xe cứu thương rồi đưa bà tới bệnh viện. Bên này Nhất Bạch đứng trước rạp chiếu phim đợi mãi mà vẫn không thấy bóng dáng Tinh Thần đâu. Sau khi nghe tin bà ngoại Tinh Thần bị ngất, Nhất Bạch vội vàng chạy tới bệnh viện cùng cô chăm sóc bà cho tới tận sáng hôm sau. Tới khi bà Tinh Thần tỉnh lại, Nhất Bạch mới yên tâm ra về. Tinh Thần bỗng phát hiện Nhất Bạch để quên thẻ dự thi. Hết cách, Tinh Thần đành mang thẻ dự thi lên thành phố cho Nhất Bạch. Trường đường đi xe xảy ra sự cố phải dừng lại. Bất chợt có một chiếc xe tải đi xa. Không còn cách nào khác, Tinh Thần đành phải đi quá giang lên thành phố cho kịp giờ. Cuối cùng Tinh Thần cũng tới được điểm thi để đưa thẻ cho Nhất Bạch. Thế nhưng Nhất Bạch không cần thẻ dự thi vẫn có thể vào phòng thi bình thường. Uổng công Tinh Thần vất vả lặn lội đường xá xa xôi bỏ cả bà đang bị bệnh mang thẻ lên tận đây cho Nhất Bạch. Sau khi đưa thẻ dự thi cho Nhất Bạch, Tinh Thần ngồi ngoài sân trường đợi anh vì cô đã cháy túi không có tiền để về nhà. Nhưng bởi vì đợi Nhất Bạch quá lâu, Tinh Thần đã ngủ quên ngoài sân trường. Sau khi thi xong, Nhất Bạch đã chạy lại đánh thức Tinh Thần rồi dẫn cô đi ăn để cảm ơn cô đã lặn lội đường xá xa xôi tới tận đây đưa thẻ cho mình. Tinh Thần được voi liền đòi 2 bà trưng. Thấy Nhất Bạch cả nể mình, Tinh Thần liền đòi đi vòng quay khổng lồ, thứ mà cô đã thấy khi đi cùng Hạo Thiên nhưng vẫn chưa được trải nghiệm. Nhất Bạch nghe vậy thì cay con chim cú không đồng ý dẫn Tinh Thần đi. Thế nhưng Tinh Thần chỉ mới dùng dăm ba cái trò nịnh hót vớ vẩn, Nhất Bạch lại đồng ý dẫn cô đi.
Ngồi trên vòng quay khổng lồ, Tinh Thần tặng Nhất Bạch chiếc vòng tay đã chuẩn bị trước khiến anh vô cùng hạnh phúc. Nhà trường tổ chức một cuộc thi tài năng trẻ, Không Ca cũng đăng ký và được lọt vào vòng trong. Sau khi nhận được kết quả, Không Ca vui vẻ khoe với Tinh Thần rồi nhờ cô kiếm fan hâm mộ giúp mình. Buổi chiều Nhất Bạch đang ở nhà thì Dịch Mộc gọi điện báo tin Tinh Thần và Không Ca đang làm điều gì đó mờ ám ở quảng trường. Sau đó Dịch Mộc đã kéo Nhất Bạch tới quảng trường xem xét tình hình. Tới quảng trường mới biết Tinh Thần đang giúp Không Ca thực hiện ước mơ trở thành ca sĩ đường phố của mình. Thấy Nhất Bạch và Dịch Mộc tới, Tinh Thần liền kéo hai người nhập hội cùng nhau ca hát vui vẻ. Tối đó bố Không Ca biết được sự việc liền tức giận trách mắng cô bé. Không Ca ấm ức bỏ lên phòng gọi điện khóc lóc với Tinh Thần. Tinh Thần khuyên Không Ca nên nhờ Dịch Mộc tới nhà thuyết phục bố. Nghe cũng hợp xử lý, Không Ca đành cầu cứu Dịch Mộc. Sau khi được Dịch Mộc thuyết phục, bố Không Ca cũng mủi lòng để con gái theo đuổi ước mơ của mình. Hôm sau Không Ca tới lớp báo cho mọi người biết tin vui. Cả đám cũng vui vẻ chúc mừng Không Ca đã thành công được một nửa. Sau đó Nhất Bạch tới thư viện tìm Tinh Thần. Trong lúc nói chuyện, hai người ngày càng tiến sát vào nhau khiến Tinh Thần nghe Nhất Bạch nói thì ít mà ngắm anh ở cự ly gần thì nhiều. Dưới sân trường, Không Ca vẫn đang miệt mài tập luyện. Cuối cùng ngày Không Ca thi giải tài năng cũng đã tới. Tuy không được chọn nhưng nhờ có Dịch Mộc luôn ở bên an ủi, Không Ca không được từ bỏ đam mê khiến cô càng thêm quyết tâm. Hôm sau ở lớp, Tinh Thần thấy Không Ca chăm chỉ học hành để đạt được mục tiêu đã đề ra mà cô lại chẳng có mục tiêu để mà cố gắng. Thấy vậy Nhất Bạch liền lấy ra 2 tấm vé xem đại hội làm mục tiêu cố gắng của Tinh Thần. Nhờ vậy mà Tinh Thần như được tiếp thêm động lực gấp trăm gấp vạn lần. Tại nhà Không Ca, bố cô vô cùng vui vẻ khi thấy con gái bỗng chăm chỉ học hành. Tối đó cả nhà uống quá nhiều khiến Dịch Mộc say ngoác cần câu. Không còn cách nào khác, Không Ca đành phải dìu Dịch Mộc lên phòng. Đúng lúc này Dịch Mộc bỗng bật dậy nói lúc nào anh cũng ở bên ủng hộ Không Ca rồi hôn lên trán cô. Không Ca bất ngờ tặng Dịch Mộc một cái bạt tai khiến anh bất tỉnh nhân sự, lăn ra ngáy như bò giống. Do cú sốc tinh thần quá lớn, tối đó Không Ca nằm mơ cũng thấy lại cảnh tượng kinh hoàng đó. Tới lớp Không Ca vẫn giận dỗi Dịch Mộc khiến anh không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tới khi Tinh Thần khoe Nhất Bạch thành tích học tập mới nhận ra anh đã cho cô ăn một cú lừa bởi vé xem nhạc hội đã hết hạn. Thấy Tinh Thần buồn thối ruột, Nhất Bạch liền lấy ra 2 tấm vé mới rồi động viên cô cần cố gắng nhiều hơn nữa. Sau giờ học, Nhất Bạch rủ Tinh Thần tới quán cà phê học phụ đạo. Lúc này Hạo Thiên bỗng tới ngỏ lời muốn đi cùng. Tinh Thần liền rủ Không Ca đi theo. Đỗ Giang ngồi trên thấy vậy cũng muốn đi cùng cả đám cho vui. Cuối cùng Nhất Bạch chỉ có thể gượng cười mà đồng ý. Tưởng đâu được hẹn hò riêng với người tình trong mộng mà lại bị vài ba chú kỳ đà cản mũi. Nhất Bạch đúng là xui hết phần thiên hạ. Trong quán cà phê, Không Ca cứ ngồi ngẩn tò te khi phát hiện Dịch Mộc thân thiết với một bạn nữ khác cùng lớp. Con gái đúng là sinh vật khó hiểu nhất hành tinh. Ngày hôm sau, sau trận bóng, Dịch Mộc đi về phía lớp mình giành nước của Không Ca như một thói quen. Thế nhưng khi được một bạn nữ tặng nước, Dịch Mộc đã trả lại Không Ca chai nước khiến cô giận dỗi bỏ đi. Tới tối Không Ca vẫn còn cay con chim cú liền giãi bày tâm sự với Tinh Thần. Tinh Thần nghe xong liền nhận ra Không Ca đã đem lòng yêu mến Dịch Mộc khiến Không Ca ngại ngùng bỏ đi. Sáng hôm sau Không Ca vẫn giận dỗi khi nghĩ về Dịch Mộc. Vừa nhắc Tào Tháo đã tới khiến Không Ca phải giả vờ tức giận ra gặp Dịch Mộc. Dịch Mộc tới trả Không Ca cuốn sách rồi ngây thơ vô số tội thắc mắc bản thân đã làm gì chọc giận cô. Nghe mà tức cái lồng ngực, Không Ca cay con chim cú đuổi thẳng cổ Dịch Mộc về. Dịch Mộc ngây thơ thấy vậy cũng quay người về luôn khiến Không Ca như muốn phát điên. Dịch Mộc đang định trèo cửa sổ vào phòng Không Ca thì cô tặng ngay cho anh một chậu cây khiến anh ngã lăn quay ra đất. Thấy vậy Không Ca liền chạy xuống đỡ Dịch Mộc dậy rồi xử lý vết thương cho anh. Thấy Không Ca khóc lóc vì mình, Dịch Mộc liền an ủi cô. Ngồi trong công viên, Không Ca liền hỏi về mối quan hệ giữa Dịch Mộc và cô bạn kia. Sau khi nghe Dịch Mộc giải thích rõ ràng, Không Ca vẫn có chút ghen tị. Bình thường Dịch Mộc keo kiệt là thế vậy mà nay lại đem tiền cho gái. Lúc này Không Ca mới biết bố Dịch Mộc cho anh tiền mua giày mới nhưng không đủ, vì vậy anh mới có tiền cho cô bạn kia. Sáng hôm sau tới lớp, Dịch Mộc vừa thấy đôi giày mới trong ngăn bàn lập tức đoán được người tặng. Dịch Mộc chạy tới cảm ơn Không Ca rồi cả hai lại vui vẻ cười nói như chưa hề có cuộc chia ly. Trong giờ học, Hạo Thiên viết thư rủ Tinh Thần đi học thêm sau giờ học. Ai ngờ Tinh Thần ngây thơ lại quay sang nói với Nhất Bạch. Lần này Nhất Bạch không muốn có một con kỳ đà cản mũi nào nên đã bảo Tinh Thần từ chối. Sau giờ học hai người đứng chờ nhau dưới trạm xe bus. Sau đó cả hai tới quán cà phê cùng nhau học bài. Vừa mới lãng mạn được một tí, Nhất Bạch đã nói Tinh Thần uống nhầm cốc nước của anh khiến cả hai ngại ngùng không dám nhìn thẳng vào mắt đối phương. Trên xe bus, chiếc xe phanh gấp khiến hai đứa trẻ suýt chút nữa thì môi chạm môi. Cả hai nghệt mặt ra rồi quay người đi bởi xấu hổ không biết giấu mặt đi đâu. Sáng hôm sau Không Ca lo sốt vó bởi trận đấu sắp diễn ra mà chân Dịch Mộc vẫn bị thương. Dịch Mộc liền an ủi Không Ca nói chân anh không sao để cô an tâm hơn phần nào. Ngày thi đấu đã tới, Dịch Mộc bất ngờ bị đối phương đụng trúng vết thương sau đó đẩy ngã. Không Ca không ngừng tự trách bản thân bởi vì cô nên Dịch Mộc mới ra nông nỗi này. Càng thấy Không Ca xót xa, Dịch Mộc càng có quyết tâm giành được huy chương vàng. Thế nhưng Dịch Mộc đành phải thất vọng ra về khi không đạt được mục tiêu đề ra. Không Ca thấy vậy vô cùng tự trách bản thân. Cũng bởi vì cô mà Dịch Mộc đã bỏ lỡ chiến thắng vốn thuộc về mình. Trên đường về Không Ca vẫn không ngừng tự trách bản thân. Dịch Mộc liền dỗ dành an ủi Không Ca rồi cả hai tay trong tay ra về. Trong ngày thi, một bạn học định lấy phao ra chép bài nhưng lại vô tình làm rơi xuống đất. Đen đủi thế nào tờ phao lại rơi trúng chân Hạo Thiên khiến anh bị vu oan giá họa. Giáo viên coi thi sau khi phát hiện tờ phao liên tục bắn ráp trách mắng Hạo Thiên. Mặc cho cô chủ nhiệm có giải thích đến rát cổ mỏi miệng vẫn không lại con mẹ lắm mồm coi thi. Sau khi bị phê bình trước toàn trường, Hạo Thiên đã tới tìm thầy chủ nhiệm để giải thích nhưng thầy không hề để tâm tới lời nói của anh. Trong cơn kích động, Hạo Thiên tuyên bố nghỉ học rồi cầm sách vở bỏ đi.
Tinh Thần vội vàng đuổi theo Hạo Thiên nhưng anh không quan tâm tới lời cô khuyên ngăn. Trong lớp mọi người đều nghi ngờ chuyện của Hạo Thiên nhưng không biết giải quyết bằng cách nào. Bên này Hạo Thiên đang phụ giúp anh trai sửa xe thì anh trai bỗng đi tới giới thiệu một câu lạc bộ xe. Anh muốn Hạo Thiên theo đuổi ước mơ hoài bão của bản thân. Đã 3 ngày Hạo Thiên không tới trường khiến cả đám lo lắng không biết nên làm như thế nào. Nhất Bạch liền nghĩ ra cách để cả đám có thể xem lại video từ camera giám sát ngày hôm đó. Sau khi Dịch Mục đánh lạc hướng bác bảo vệ, cả đám đã lẻn vào phòng giám sát xem lại video từ camera. Đúng lúc này thầy chủ nhiệm bất ngờ xuất hiện bắt quả tang ngay tại trận. Đương nhiên cả đám đã bị thầy chủ nhiệm phạt chạy quanh sân trường. Sau khi quay về lớp, Nhất Bạch bị cô chủ nhiệm gọi lên văn phòng khiến Tinh Thần có chút hoang mang nhẹ. Khi Nhất Bạch quay trở về lớp cũng là lúc phía nhà trường phát loa xin lỗi Hạo Thiên trước toàn trường. Nghe được tin cả đám liền thở phào nhẹ nhõm vì đã giúp Hạo Thiên rửa tội. Về nhà, Tinh Thần lập tức gọi điện thoại khuyên Hạo Thiên quay lại lớp học. Thế nhưng sáng hôm sau Hạo Thiên vẫn không tới lớp. Tinh Thần lo lắng rủ Nhất Bạch đi tìm Hạo Thiên cùng mình, nhưng bức vẽ của Tinh Thần quá xấu, Nhất Bạch không biết dùng mỹ từ nào để miêu tả. Ngay trong chiều hôm đó, Nhất Bạch và Tinh Thần đã tìm tới tận gara ô tô khuyên Hạo Thiên quay lại trường học, nhưng Hạo Thiên đã quyết không đi học nữa. Hai người có khuyên như thế nào cũng không có tác dụng. Tinh Thần không phục nhưng cũng hết cách, chỉ đành giận dỗi bỏ về. Về tới nhà, Tinh Thần lại hẹn Hạo Thiên tới sân chạy bộ ở trường. Tới nơi, Tinh Thần bắt Hạo Thiên phải chạy quanh sân thể dục cho tới khi một trong hai người không chạy được nữa mới thôi. Cuối cùng Hạo Thiên đẹp trai nhưng yếu đuối đành phải chịu thua. Do đã thua nên Hạo Thiên phải giữ đúng lời hứa quay lại trường học. Tới khi đi lấy xe, Hạo Thiên lại gặp Nhất Bạch đã đứng đợi anh ở đó từ chiều. Hạo Thiên không hiểu vì sao Nhất Bạch lại ngồi đó mà không đi học. Nhất Bạch đến đây cũng chỉ để nói cho Hạo Thiên biết anh đã đánh giá quá cao Hạo Thiên. Nhất Bạch vốn cho rằng Hạo Thiên là một tình địch đáng gờm của anh nhưng không phải. Thấy Nhất Bạch tỏ vẻ khoe khoang như vậy, Hạo Thiên cũng cay cú lắm. Đã vậy Nhất Bạch còn kích đều Hạo Thiên sợ thua trong cuộc thi điểm số học kỳ tới. Trong khi Tinh Thần cùng đồng bọn đang lo lắng trách móc vì Hạo Thiên vẫn không chịu quay lại học thì Hạo Thiên bỗng xuất hiện khiến cả đám vô cùng bất ngờ. Buổi học ngày hôm đó, cô giáo thông báo sẽ chia lớp ra thành từng nhóm nhỏ để ôn thi trong 3 tháng tới. Nghe được tin như sét đánh, bên tai cả lớp xôn xao không chấp nhận. Tinh Thần không thể chấp nhận được việc sẽ phải rời xa Nhất Bạch. Thấy cô hoang mang lo lắng, anh an ủi sẽ dạy cô học vào cuối tuần. Vừa dứt lời, cô giáo đã dội cho hai người một gáo nước lạnh. Trong thời gian ôn thi sẽ không có ngày nghỉ. Như vậy đồng nghĩa với việc hai người sẽ không có thời gian học cùng nhau. Cũng bởi không được xếp chung một lớp với Nhất Bạch mà Tinh Thần không thể tập trung học hành. Cái lớp mới của cô thì không khác gì cái chợ phiên ngày Tết. Thầy giáo đứng trên bục giảng a cay con chim cú mắng cả lớp như té nước vào mặt. Những ngày sau, Tinh Thần cùng các bạn bắt đầu tập trung vào chuyện học hành. Sau nhiều ngày nhớ mong mà không được gặp Tinh Thần, bé nhỏ Nhất Bạch đã mang đồ ăn vặt tới tận cửa lớp cho cô. Cả lớp thấy vậy thì vô cùng ghen tị với Tinh Thần. Tối đó thấy kết quả học tập không như mong đợi, Tinh Thần ngồi buồn thiu. Đúng lúc này Nhất Bạch gọi điện thoại tới an ủi động viên Tinh Thần cố gắng trong kỳ thi tiếp theo. Ngày hôm sau, sau khi tiết học toán kết thúc, thầy giáo cho cả lớp nghỉ ngơi 10 phút. Tinh Thần đang định chạy đi tìm Nhất Bạch thì thầy giáo chợt giữ cô lại, nhờ cô đi thu vở bài tập. Thấy hai bạn học định ra ngoài, Tinh Thần đã gọi họ lại nộp bài trước rồi muốn đi đâu thì đi. Cô bạn cùng lớp liền từ chối bởi cô chưa có làm bài tập. Thế nhưng Tinh Thần vẫn cố chấp muốn thu vở bài tập bằng được. Cô bạn đang định mặc kệ Tinh Thần mà bỏ đi thì Khâm Ca bỗng đi tới nói giúp bạn mình. Hai cô gái không ai chịu nhường ai, cuộc chiến dần đi đến bờ căng thẳng. Cuối cùng cả ba bị thầy giáo phạt đứng góc lớp. Hôm sau cả đám bực bội vì bọn lớp đê chèn ép. Dịch Mộc và Hạo Thiên định tới tận nơi dạy cho chúng biết thế nào là lễ hội nhưng đã bị Khâm Ca cản lại. Bình thường Tinh Thần nói rất nhiều nhưng hôm nay tâm trạng cô không được tốt nên cứ ngồi ngây ra đó mà không nói gì. Sau đó Tinh Thần lấy bừa một cái cớ rồi rời đi. Biết tâm trạng của Tinh Thần không được tốt, Khâm Ca đã cử Nhất Bạch đi khuyên nhủ cô. Biết hôm sau trường sẽ bị mất điện, Nhất Bạch đã hẹn Tinh Thần trốn ra ngoài chơi. Sau khi mất điện, Tinh Thần đã trốn ra bên ngoài cùng Nhất Bạch đi ngắm sao băng. Cả hai vừa mới tâm sự mỏng một lúc thì đã có điện. Nhất Bạch còn chưa kịp nói hết những điều muốn nói với Tinh Thần. Cuối cùng Nhất Bạch chỉ đành đưa Tinh Thần tài liệu học tập rồi rời đi. Hôm sau Tinh Thần tới văn phòng xin thầy bộ môn cho cô nghỉ một buổi để đưa bà ngoại đi khám phụ khoa. Ông thầy nghe xong thì suýt sặc nước chết. Khi thầy hỏi lại một lần nữa cho chắc ăn, Tinh Thần mới chợt nhận ra bản thân đã nói nhầm. Tinh Thần lập tức sửa lý do nghỉ học thành đưa bà ngoại đi tái khám. Khi Tinh Thần rời khỏi văn phòng, Nhất Bạch và Hạo Thiên đã đứng bên ngoài chờ cô. Hai người biết Tinh Thần phải đưa bà đi viện tái khám nên muốn đi cùng để ra dáng cháu rể tương lai. Vì không biết chọn ai trong hai người nên Tinh Thần đã từ chối thẳng. Thấy cả hai người đều trùng hợp đứng trước cửa văn phòng, Tinh Thần liền có chút nghi ngờ. Hai thanh niên đành kiếm bừa một cái cớ để qua mắt Tinh Thần ngây thơ. Chiều hôm sau, trong lúc dẫn bà tới bệnh viện, Tinh Thần bất ngờ phát hiện thầy chủ nhiệm cũng ở đó. Sau khi được Tinh Thần báo tin, cả đám quyết định tới bệnh viện thăm thầy. Thấy thầy cảm kích không ngừng động viên học sinh của mình phải nỗ lực hết mình trong kỳ thi sắp tới, cả đám cũng yên tâm hơn phần nào về sức khỏe của thầy. Sau một thời gian ôn luyện, mọi người lại quay về lớp học cũ. Trong khi cả lớp đều đang mệt đến rã rời, Hạo Thiên lại tặng Tinh Thần một hộp mì tôm. Các bạn trong lớp thấy thèm liền nhao nhao chạy tới xin ăn. Đang ăn ngon, thầy chủ nhiệm bỗng xuất hiện mắng mọi người té tát. Mắng chán thầy lại để Nhất Bạch tự ra quyết định xử lý cả lớp. Sau khi chịu phạt, tất cả quay lại lớp viết lưu bút cho nhau. Tinh Thần chưa kịp chuẩn bị sổ lưu bút đành để mọi người viết lên áo. Hôm sau Hạo Thiên đặc biệt nhờ loa trường phát một bài hát gửi tặng Tinh Thần, nhưng cô lại ở thư viện nên không biết chuyện gì đã xảy ra. Về tới lớp bị các bạn trêu đùa, Tinh Thần vẫn ngây ra không hiểu chuyện gì. Những ngày sau đó cả lớp dồn 100% công lực vào chuyện học hành. Trong những buổi học cuối cùng, nhìn ai nấy cũng buồn bã vì phải chia xa thầy cô đã gắn bó với mình suốt 3 năm qua.
Tới ngày thi mọi người đều đã chuẩn bị cho mình một hành trang vững vàng. Sau khi hoàn thành bài thi, mọi người tới sân trường ăn mừng vì đã thuận lợi vượt qua kỳ thi gian nan nhất đời học sinh. Trên sân trường mọi người cùng nhau ném bóng nước nô đùa vui ơi là vui. Sau khi có kết quả, Nhất Bạch lập tức gọi điện báo tin mừng cho Tinh Thần. Tinh Thần vui sướng không dám tin vào kết quả của bản thân. Tinh Thần cũng không quên hỏi Nhất Bạch về kế hoạch học tập của anh. Biết tin Nhất Bạch sẽ học trong nước, Tinh Thần vui sướng nhảy cẫng lên. Vậy là Tinh Thần lại có thêm cơ hội được học cùng Nhất Bạch. Hôm sau cả lớp tới trường chụp một bức ảnh lưu niệm. Thấy Tinh Thần cùng Hạo Thiên chụp riêng mãi không xong, Nhất Bạch tức tối tới kéo Tinh Thần ra một góc chụp ảnh riêng. Hết cách, Hạo Thiên chỉ có thể ngồi một bên thưởng thức cơm chó. Khâm Ca không thấy Dịch Mộc đâu liền gọi điện cho anh. Không ngờ Dịch Mộc đã đứng trên sân thượng chuẩn bị cho Khâm Ca một bất ngờ siêu to khổng lồ. Dịch Mộc đứng trên sân thượng mạnh dạn tỏ tình với Khâm Ca. Sau khi bị thầy chủ nhiệm phát hiện, Dịch Mộc bắt đầu chơi trò đuổi bắt với thầy. Bên này Nhất Bạch đang bị mẹ mắng té tát khi anh bỏ lỡ cơ hội được đi du học. Tinh Thần tình cờ đi ngang qua liền nấp vào một góc nghe lén. Sau khi chất vấn Nhất Bạch lý do vì sao lại từ bỏ ước mơ cả đời của mình, mẹ anh tức giận bỏ đi. Tới lớp, Tinh Thần có chút nghi hoặc về quyết định của Nhất Bạch. Đúng lúc này ví của Nhất Bạch rơi xuống đất. Tinh Thần cúi xuống nhặt lên, vô tình nhìn thấy ảnh của Nhất Bạch và Giao Giao, một trong những người bạn thân thời thơ ấu của cô. Lúc này Tinh Thần mới nhận ra Nhất Bạch chính là anh trai của Giao Giao. Trên đường về, Dịch Mộc hỏi Khâm Ca về quyết định của mình khiến cô ngại ngùng né tránh. Buổi tối khi đã về nhà, Tinh Thần vẫn buồn bã khi nhớ lại chuyện lúc chiều. Tinh Thần nghĩ mãi vẫn không thể hiểu nổi lý do Nhất Bạch từ bỏ cơ hội đi du học. Tối hôm sau cả lớp lại tới nhà Khâm Ca ăn mừng. Tại đây cả lớp quyết định chơi sự thật hay thử thách để bày tỏ nỗi lòng. Dịch Mộc được một bạn nữ trong lớp mời rượu khiến Khâm Ca ghen tị ra mặt. Tinh Thần và một bạn nữ khác cùng mời Nhất Bạch. Nhất Bạch nhận cốc của bạn nữ kia thay vì Tinh Thần khiến cô có chút buồn. Thấy Tinh Thần đã uống nhiều, Nhất Bạch đành đưa cô về nhà. Ngồi trên xe bus, Tinh Thần khóc lóc tâm sự bản thân đã nhìn thấy bức ảnh trong ví Nhất Bạch. Sau đó Tinh Thần đã đứng dậy bày tỏ tấm lòng với Nhất Bạch. Thấy cô đã say ngoác cần câu, anh chỉ đành an ủi cô. Sau đó Nhất Bạch cõng Tinh Thần về tận nhà. Trong cơn mơ màng, Tinh Thần nhìn Nhất Bạch trước mặt mà cười mãi không thôi. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, Tinh Thần vẫn không thể tin bản thân đã làm chuyện đáng xấu hổ như vậy. Bên này bố Nhất Bạch bỗng đi vào khuyên con trai suy nghĩ nghiêm túc về quyết định của bản thân. Nghe bố nói như vậy, Nhất Bạch liền rơi vào trầm tư. Ngày hôm sau, Nhất Bạch đứng trước bến xe đợi Tinh Thần. Cả hai cùng nhau tới điểm đã hẹn để đi picnic cùng mọi người. Khi cả đám tới nơi cắm trại, Đỗ Giang định dùng búa sửa chiếc bàn hỏng nhưng không may bị trượt chân. Suýt chút nữa thì Tinh Thần đã ăn ngay một búa vào đâu, cũng may mà có Nhất Bạch kéo cô ra khỏi vùng nguy hiểm kịp thời. Hạo Thiên cũng nhanh tay nhanh chân túm Đỗ Giang lại. Khi Tinh Thần đi lấy củi, Nhất Bạch cũng lẽo đẽo đi theo phía sau. Nhất Bạch bày tỏ lòng mình với Tinh Thần rồi cho cô xem một bầu trời đầy đom đóm khiến cô vừa bất ngờ vừa hạnh phúc. Tinh Thần định bắt chú đom đóm trên vai Nhất Bạch, sau đó cả hai sát về phía nhau. Sau khi nhìn nhau đắm đuối con cá chuối, Nhất Bạch trao cho Tinh Thần một nụ hôn nồng cháy trong khung cảnh đầy lãng mạn. Cả hai đều cảm thấy hạnh phúc không nói nên lời. Thấy hai người đi mãi không về, Khâm Ca chủ động đứng dậy đi tìm. Trong đêm tối, Khâm Ca đang lang thang một mình giữa rừng, Dịch Mộc bất ngờ xuất hiện trước mặt cô, dọa cô sợ hãi nép chặt vào lòng anh. Tới khi bình tĩnh lại, Khâm Ca tức hộc máu đuổi theo đánh Dịch Mộc lên bờ xuống ruộng. Bên này Hạo Thiên ngồi gượng cười nghĩ về kỷ niệm đẹp của anh và Tinh Thần suốt 3 năm qua. Mặc cho Hạo Thiên rất nỗ lực nhưng cuối cùng anh vẫn không có được Tinh Thần. Đêm đó khi tâm sự tuổi hồng, Nhất Bạch bỗng nhắc lại người bạn đã tặng Tinh Thần kẹo năm xưa. Tinh Thần chợt nhớ ra, vội vàng chạy tới xác nhận lại với Nhất Bạch. Hóa ra ngay từ thuở bé hai người đã là định mệnh của nhau, nhưng Tinh Thần ngây ngô không nhận ra. Tinh Thần cảm kích vì đã được gặp lại Nhất Bạch. Nhất Bạch cũng vui vẻ hôn lên trán cô rồi hai người hạnh phúc nhìn nhau. Bộ phim hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu thấy hay thì đừng quên cho chúng mình một like và một subscribe để tiếp thêm động lực nhé. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu trong các video tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.